Dù sao, nơi này là do đối phương mua dưới danh nghĩa, hơn nữa việc xây dựng cũng đều là do đối phương tìm người làm. Ngoài ra, việc vận chuyển những dụng cụ thí nghiệm kia cũng đều là nhờ Logan Marshall. Cho nên, hắn dứt khoát để đối phương trực tiếp tham gia vào. Về phần vấn đề phạm pháp hay không phạm pháp, điểm này Tô Lăng căn bản không lo lắng. Khi lợi ích đủ cao, nhân tính liền dám chà đạp tất cả luật pháp, thậm chí mạo hiểm tính mạng để phạm phải bất kỳ tội ác nào. Logan Marshall khi bị hắn chọn chúng, bất quá chỉ là một kẻ thất bại già yếu, nghèo túng, lãng phí hơn nửa cuộc đời, đã từng làm qua nhiều ngành nghề, muốn phát tài, nhưng đều tầm thường. Mà sau khi bị hắn chọn, đối phương lại vô cùng trân quý cơ hội này, đối với bất cứ phân phó nào của Tô Lăng đều chưa từng đưa ra dị nghị, chỉ là nghe lời làm theo. Lần này cũng vậy. Mua đất xây dựng sân golf, đồng thời, dưới lòng đất lại xây dựng một phòng thí nghiệm như vậy, người bình thường đều sẽ nghi hoặc. Nhưng Logan Marshall lại chưa từng hỏi qua. Hơn nữa, Logan Marshall vẫn luôn muốn tiến vào vòng tròn cốt lõi của Tô Lăng cũng biết, cho nên lần này coi như là cho đối phương một cơ hội như vậy. Ngoài ra, mảnh đất này là do Logan Marshall mua dưới danh nghĩa, nếu nơi này xảy ra chuyện, đối phương chính là hình nhân thế mạng tốt nhất, mà hắn mỗi lần gặp mặt đối phương đều đeo mặt nạ, mặc áo khoác trắng che kín hình thể, căn bản không hề để lộ khuôn mặt thật, xảy ra chuyện cũng không ảnh hưởng đến hắn. Được, ông chủ, nơi này cứ giao cho tôi. Sau khi nghe Tô Lăng phân phó, Logan Marshall lập tức giọng điệu mang theo vui mừng đáp. Sau đó, hắn liền tự mình dẫn một đám thuộc hạ đi vào trong đó, đi xử lý những thứ được gọi là linh tinh kia. Chẳng qua là khi bọn họ đến dưới lòng đất, nhìn thấy đống thi thể đỏ rực, cháy đen, đã cứng đờ chất đống trong góc, bao gồm cả Logan Marshall, tất cả mọi người đều chấn động trong lòng. Đây là, cho dù trong lòng đã có suy đoán, nơi này được xây dựng dưới lòng đất, rất có thể đang làm một số việc phạm pháp. Thực sự tận mắt thấy, bọn họ vẫn vô cùng rung động. Có ít người trong lòng đã muốn rút lui, nhưng cũng không dám mở miệng, bởi vì bây giờ nói chuyện, chỉ sợ sẽ dẫn tới giết người bịt miệng. Mà Logan Marshall, sau khi ngắn ngủi thất thần, lại không kinh sợ mà còn lấy làm mừng, bởi vì hắn hiểu rõ, ông chủ có thể để nơi này cho hắn nhìn, liền đại diện cho việc hắn cuối cùng đã tiến vào vòng tròn cốt lõi của ông chủ. Logan Marshall đã lớn tuổi, cũng không e ngại pháp luật, ngược lại càng muốn được ông chủ tán đồng. Lúc này, hắn phân phó với những thuộc hạ cùng xuống, "Được rồi, động thủ đi, đem những thi thể này chuyển lên xe, từ hôm nay trở đi, lương của mỗi người các ngươi tăng gấp 10 lần." Lời nói này của hắn lập tức khiến ánh mắt của đám thuộc hạ ở đây lóe lên. Logan Marshall phân phó tất cả thuộc hạ xử lý thi thể, dưới sự điều khiển của lợi ích to lớn, tất cả mọi người đều chấp hành mệnh lệnh này. Nhìn thông tin phản hồi từ năng lực bản thân toàn chi trong đầu, Tô Lăng không suy nghĩ gì nữa. Sau khi phân phó xong, hắn không lập tức rời đi, mà là xuất phát từ cẩn thận, ẩn mình ở gần đó. Đối với Logan Marshall hắn không lo lắng, nhưng đối với những thuộc hạ kia của đối phương, Tô Lăng tự nhiên vẫn phải đề phòng một chút. Mặc dù không sợ nơi này xảy ra chuyện, nhưng trong khi đang nghiên cứu giai đoạn thứ nhất của sự tiến hóa biến dị, Tô Lăng còn không muốn nhanh chóng xảy ra chuyện như vậy. Cho nên, hắn ở lại nơi này, dùng năng lực bản thân toàn chi quan sát động thái của đám thuộc hạ của Logan Marshall, một khi ai có dị động, người này liền sẽ trở thành tài liệu thí nghiệm tiếp theo của hắn. Tuy nhiên, từ kết quả mà xem, tạm thời không có người có dị động. Nghĩ lại cũng đúng, có thể làm vệ sĩ, thuộc hạ, cơ bản đều là những người sống ngoài vòng pháp luật. Đem chuyện ở đây bại lộ, nhiều lắm là nhận được danh hiệu công dân tốt và một ít tiền thưởng, sau đó liền phải gánh chịu nguy cơ bị truy sát. Loại chuyện mà lợi ích và rủi ro không cân xứng này, tự nhiên sẽ không có người làm. Nhưng để cho chắc chắn, Tô Lăng vẫn đợi đến khi những người này xử lý xong thi thể trong phòng thí nghiệm, triệt để trở thành đồng lõa, cùng chung một thuyền, mới rời khỏi sân golf. Trong thời gian sau đó, ban ngày, Tô Lăng là huấn luyện viên ma quỷ của Matthew, Nha và những người khác trong trang viên, giao cho Nha và những người khác các loại nhiệm vụ đả kích tội phạm. Mà đến đêm khuya, hắn lại mang theo tài liệu thí nghiệm mà Nha và những người khác bắt được, đi vào phòng thí nghiệm dưới sân golf, hóa thân thành nhà khoa học quái dị, tiến hành thí nghiệm điện giật, nghiên cứu giai đoạn thứ nhất của sự tiến hóa biến dị. Trong thời gian này, Nha và mấy người khác cũng phát hiện hành động ban đêm của hắn, đã theo dõi hắn, nhưng với năng lực bản thân toàn chi của hắn, căn bản không thể bị người khác theo dõi thành công. Theo không ngừng thí nghiệm điện giật, Tô Lăng cũng dần dần thành thạo thao tác thực tế, dần dần không còn làm chết người, bắt đầu có người sống sót và ngày càng nhiều. Tuy nhiên, vấn đề điện giật đã được giải quyết, ở giai đoạn đưa người vào bể dinh dưỡng, hắn lại gặp khó khăn. Nhưng theo từng lần thao tác thực tế, tiến độ thí nghiệm ở phương diện này cũng đang không ngừng tiến lên. Cuối cùng, ngày hôm nay, ngày thứ 17 bắt đầu nghiên cứu thí nghiệm của Tô Lăng đã chào đón cơ thể thí nghiệm thành công đầu tiên. Thân thể Keno Theodore, bộ phận tế bào đang ở trạng thái kích hoạt, dinh dưỡng của cơ thể tiêu hao nghiêm trọng, hiện tại đang được bổ sung dinh dưỡng từ bên ngoài, tế bào duy trì trạng thái ổn định. Cường độ cơ thể hiện tại của Keno Theodore đã được tăng cường đáng kể, hiện tại đã đạt đến 2,3 lần người bình thường, tỷ lệ kích hoạt tế bào hiện tại là 2,34%. Trong phòng thí nghiệm dưới lòng đất, Tô Lăng mặc áo khoác trắng, đang lẳng lặng đứng trước một bể dinh dưỡng nằm ngang trên mặt đất, nhìn một người đàn ông da đen đang ở trạng thái hôn mê bên trong. Trong đầu,
Năng lực bản thân toàn chi đang phản hồi thông tin trạng thái cơ thể của đối phương. Người đàn ông da đen này chính là cơ thể thí nghiệm đầu tiên sống sót thành công trong quá trình Tô Lăng thí nghiệm. Tỷ lệ khai phát tế bào chỉ có 2 phẩy mấy %, mà tố chất cơ thể đã tăng lên 2 phẩy mấy lần. Nếu tất cả tế bào đều được kích hoạt, chẳng phải cường độ cơ thể có thể đột phá gấp trăm lần sao? Tô Lăng nhìn trước mắt bể dinh dưỡng chứa người đàn ông da đen, lại nhìn thông tin phản hồi trong đầu, lẩm bẩm. Đương nhiên, lời này của hắn tự nhiên chỉ là nói chơi. Căn cứ vào số liệu thí nghiệm thu được từ cơ sở trước đó, phần lớn tế bào của cơ thể người có tác dụng dự trữ năng lượng. Kích hoạt tế bào tuy có thể tăng cường độ của cơ thể, nhưng tiêu hao năng lượng của cơ thể cũng vô cùng nghiêm trọng. Nếu thực sự kích hoạt hoạt tính của tất cả các tế bào trong cơ thể người, như vậy người bị kích hoạt sẽ chết đói trong nháy mắt với tốc độ mắt thường có thể thấy, vì cơ thể không đủ năng lượng dự trữ. Mà tỷ lệ thích hợp nhất giữa tế bào dự trữ năng lượng và tế bào hoạt tính của cơ thể người là 9/1. Nói cách khác, nhiều nhất chỉ có thể kích hoạt 10% tế bào hoạt tính của cơ thể người, để 90% còn lại dự trữ năng lượng. Nếu vượt quá tỷ lệ này, sẽ tạo thành tình trạng cung cấp năng lượng không đủ, người đó sẽ xuất hiện trạng thái đói điên cuồng, sau đó điên cuồng ăn để bổ sung năng lượng mà tế bào thiếu hụt. Dạ dày không thể chuyển hóa thức ăn thành năng lượng trong nháy mắt, cho nên những tiến hóa giả đói điên cuồng này có khả năng lớn sẽ chết vì ăn quá no. Đương nhiên, tình huống bị chết no này rất hiếm gặp, trong số liệu thí nghiệm khổng lồ của cơ sở kia, chỉ có một trường hợp mà thôi. Phần lớn cơ thể thí nghiệm chỉ có thể kích hoạt hoạt tính của 5% đến 8% tế bào. Nguyên nhân chủ yếu là kích hoạt tế bào là dựa vào những lần điện giật tích lũy, không phải là một lần là xong. Mà một lần có thể kích hoạt bao nhiêu phần trăm tế bào hoạt tính cũng không có chuẩn. Nhân viên nghiên cứu của cơ sở kia không có năng lực bản thân toàn chi, không thể kiểm tra chính xác tỷ lệ số lượng tế bào hoạt tính được kích hoạt. Cho nên, cơ sở kia chỉ lấy giá trị trung bình trong số liệu thí nghiệm điện giật khổng lồ để quyết định số lần điện giật cho mỗi vật thí nghiệm. Như vậy mới có thể đảm bảo khai phát tiềm năng của cơ thể đến một mức độ nhất định, đồng thời giữ lại số lượng vật thí nghiệm còn sống nhiều nhất. Dù sao, những cơ sở nghiên cứu cơ thể người này đều là các thế lực khác nhau trên thế giới này, muốn có được tiến hóa giả, loại binh chủng có cường độ cơ thể vượt xa người thường, chứ không phải là vì mục tiêu tiến hóa của sinh mệnh nhân loại mà tiến hành nghiên cứu. Gã này có lẽ phải tĩnh dưỡng một thời gian mới có thể tiếp tục thí nghiệm điện giật. Quan sát tình trạng cơ thể của người đàn ông da đen trong bể dinh dưỡng một lát, Tô Lăng liền không dừng lại lâu, quay người tiếp tục đi về phía nhà giam. Có kinh nghiệm thành công một lần, tiếp theo sẽ dễ dàng hơn. Tô Lăng nhớ lại lần thành công kia, thông tin phản hồi của bản thân toàn chi lúc đó, xác suất thành công của thí nghiệm tiếp theo trực tiếp kéo đến mức tối đa, đạt đến 100%. Đêm nay, trong các bể dinh dưỡng của phòng thí nghiệm, xuất hiện thêm 5 bóng người. Không sai biệt lắm. Đối với thao tác thực tế của thí nghiệm điện giật, Tô Lăng tự nhận đã quen thuộc. Tiếp theo, chính là lấy bánh bao lớn, người cùng là người chơi với hắn, đến tiến hành thí nghiệm, xem bọn họ, những người chơi này, có gì khác biệt với người bản địa của thế giới này không. Nếu có khác biệt, vậy cũng chỉ có thể bắt người chơi phe đỏ khác đến tiến hành thí nghiệm điện giật, triệt để tìm ra quy luật tiến hóa biến dị của người chơi. Mà nếu không có khác biệt, như vậy sau khi điện giật bánh bao lớn xong, liền đến lượt Tô Lăng, bản thân hắn đang nghiên cứu hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này. Tô Lăng tự nhiên cũng muốn giống như trong các thế giới trò chơi khác, tăng cường thuộc tính cơ thể của mình ở mức độ lớn nhất. Như vậy mới có thể ứng phó tốt hơn với những nguy cơ tiềm ẩn trong thế giới hiện thực. Mà con đường duy nhất đã biết để tăng cường trước mắt của thế giới này, hiển nhiên chỉ có hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này. Cho nên, trước kia Tô Lăng đã muốn lấy chính mình ra làm thí nghiệm, nghiệm chứng hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này, đồng thời cũng để tăng cường chỉ số thuộc tính của mình. Hiện tại làm thí nghiệm trên cơ thể người, bất quá là để tìm kiếm phương pháp hiệu quả, an toàn nhất mà thôi. Tô Lăng không chỉ ác với người khác, mà còn ác với chính mình. Sáng sớm, mặt trời mọc chậm rãi nhô lên từ phía bên kia núi, ánh nắng ấm áp chiếu lên bãi cỏ của trang viên. Tô Lăng ngồi trong sân trước biệt thự của trang viên, vừa hưởng thụ không khí trong lành và ánh nắng ban mai, vừa từ từ uống cà phê. Đột nhiên, vù, một tiếng động cơ vang dội đột nhiên truyền đến từ đằng xa. Một giây sau, liền thấy ở khúc cua của con đường núi xa xa, một chiếc xe thể thao Koenigsegg kéo gió gào thét mà ra, chạy về phía bên này. Chạy thẳng đến ga ngầm của biệt thự trong trang viên, mở cửa ga, sau khi đỗ xe vào, mới nhìn thấy bánh bao lớn. Người đã vui vẻ cả đêm trong nội thành, chậm rãi đi ra khỏi nhà để xe, vừa huýt sáo, vừa ném chìa khóa xe, đi về phía biệt thự của trang viên. Sau khi đến gần, bánh bao lớn mới phát hiện Tô Lăng đã dậy và đang uống cà phê trong sân. Hắn đầu tiên là ngẩn ra, sau đó cười chào hỏi, tiến sĩ, dậy sớm thế ạ?" Nói xong, hắn liền chuẩn bị đi vào biệt thự nghỉ ngơi. Nhưng vào lúc này, Tô Lăng đột nhiên gọi hắn lại, "Bánh bao, chờ một chút." Nghe Tô Lăng nói, bánh bao lớn dừng bước, vẻ mặt hiếu kỳ nhìn về phía Tô Lăng, hỏi, "Tiến sĩ, sao vậy ạ? Còn nhớ chuyện ta nói với cậu hơn 3 tháng trước không?" Tô Lăng thản nhiên mở miệng nói. Bánh bao lớn nghe xong, nhíu mày, trong đầu bắt đầu hồi tưởng. Rất nhanh, hai mắt hắn trong nháy mắt sáng lên, ánh mắt mong đợi nhìn về phía Tô Lăng, nói, "Tiến sĩ nói là chuyện giúp tôi tăng cường thực lực sao?" Tô Lăng thản nhiên gật đầu, hỏi, "Hiện tại cơ hội này đã đến, cậu còn muốn tăng cường thực lực không?"
Hắn thực ra chỉ là giả vờ hỏi một chút mà thôi. Hiện tại vạn sự đã sẵn sàng, không phải do bánh bao lớn từ chối. May mắn thay, bánh bao lớn không quên sơ tâm, sau khi nghe Tô Lăng hỏi, lập tức liên tục gật đầu trả lời, đương nhiên là muốn, nằm mơ cũng muốn. Vậy thì tốt, cậu đi nghỉ ngơi trước đi, đợi cậu dưỡng đủ tinh thần rồi đến tìm ta. Tô Lăng nghe bánh bao lớn nói xong, nói, bây giờ không được ạ. Bánh bao lớn cau mày nói, anh bây giờ nói cho tôi biết chuyện này, anh bảo tôi làm sao ngủ được. Ta đã nói qua cơ hội này có chút nguy hiểm. Tô Lăng từ tốn nói, cho nên cậu phải duy trì trạng thái tinh thần tốt nhất. Ngủ không được thì đi chạy bộ cho đến khi kiệt sức là được. Cấm quan hệ xác thịt đại ca. Vậy thì chạy 10 cây số đi. Được thôi. Sau đó, mang theo ước mơ tăng cường thực lực, bánh bao lớn bắt đầu chạy quanh trang viên. 10 cây số, chạy quanh trang viên thì khoảng 3, 4 vòng. Bởi vì một vòng quanh trang viên đã có 2, 3 cây số. Tuy nhiên, bánh bao lớn mới chạy được một vòng, toàn thân đã mệt như chó chết, mồ hôi nhễ nhại, thở hồng hộc. Bất quá, có lẽ là sự cám dỗ của việc tăng cường thực lực quả thực lớn, hắn vậy mà không bỏ cuộc giữa chừng, mà tiếp tục chạy. Tiếng động cơ bên ngoài sớm đã đánh thức Nha và Matthew, 5 đứa trẻ. 5 người này sau khi kéo rèm cửa sổ trong phòng riêng ra, nhìn thấy bánh bao lớn mệt như chó chết chạy quanh trang viên, không khỏi nhao nhao kinh ngạc. Phản ứng đầu tiên trong đầu chính là: "A, gã này hôm nay uống nhầm thuốc à?" Tuy nhiên, bất kể 5 người nghĩ thế nào, bánh bao lớn quả thực đã chạy xong 10 cây số. Khi bánh bao lớn chạy xong 4 vòng, lại đến sân vườn, người đã kiệt sức đến mức không còn sức nói chuyện, liếc nhìn Tô Lăng một cái, liền lảo đảo chạy về phòng ở tầng 1 của mình, ngã đầu liền ngủ. Mà giấc ngủ này, hắn trực tiếp ngủ thẳng đến đêm khuya mới tỉnh lại. Khi bánh bao lớn tỉnh ngủ, theo thói quen muốn chống lưng mỏi, chợt phát hiện tay chân mình dường như bị thứ gì đó trói lại. Nghi hoặc, hắn chậm rãi mở mắt ra, phát hiện mình vậy mà đang ở trong một căn phòng nhỏ hẹp, chỉ khoảng 10 mét vuông. Mà toàn thân hắn lại bị trói trên một chiếc ghế. Tình huống gì vậy? Đây là đâu? Bánh bao lớn vẻ mặt ngơ ngác nhìn xung quanh. Đột nhiên, hắn nhìn thấy bên ngoài căn phòng nhỏ này, phía sau một tấm kính trong suốt, Tô Lăng đang mặc một chiếc áo khoác trắng đứng ở đó, đang thản nhiên nhìn hắn. Thấy thế, bánh bao lớn lập tức gấp giọng hỏi, "Tiến sĩ, đây là tình huống gì vậy?" Tô Lăng lại không trả lời thẳng, mà hỏi, "Bánh bao, kỳ vọng lớn nhất của cậu trong trò chơi này là gì?" Nguyện vọng lớn nhất? Bánh bao lớn vô thức suy nghĩ vấn đề này. Mặc dù nói đối với việc tăng cường thực lực cực kỳ mong đợi, nhưng nếu thực sự nói đến kỳ vọng lớn nhất của trò chơi này, không cấm quan hệ xác thịt. Đây chính là kỳ vọng lớn nhất của bánh bao lớn đối với trò chơi này. Giờ khắc này, ánh mắt hắn kiên định như sắt. Mà thấy cảnh này, Tô Lăng, tay đặt trên công tắc nguồn điện, trong nháy mắt kéo xuống. 5 phút sau, phòng đặt bể dinh dưỡng. Tô Lăng nhìn bóng dáng bánh bao lớn mới xuất hiện trong bể dinh dưỡng, trên mặt ẩn ẩn vẻ hưng phấn. Cuối cùng, bánh bao lớn cũng không bị điện giật chết, đối phương không biết nghĩ đến điều gì, ý thức vậy mà thần kỳ kiên trì được. Mà về phương diện thân thể, điện giật dưới sự khống chế của hắn, tự nhiên không có bất cứ vấn đề gì. Cực kỳ thuận lợi, bánh bao lớn đã hoàn thành thí nghiệm điện giật lần đầu tiên và thành công sống sót. Trong quá trình này, Tô Lăng cũng quan sát được, hắn và bánh bao lớn, những người chơi này, thân thể của nhân vật nhập vai không có gì khác biệt với những người khác. Nói cách khác, hắn cũng có thể dùng hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này để tiến hành tăng cường. Đây chính là nguyên nhân khiến trên mặt Tô Lăng ẩn ẩn có vẻ hưng phấn. Đã không có khác biệt. Như vậy tiếp theo đến lượt hắn. Có năng lực bản thân toàn chi, hắn có thể điều khiển chính xác tỷ lệ kích hoạt hoạt tính của tế bào cơ thể, không khó để kích hoạt tỷ lệ hoạt tính của tế bào cơ thể đến 9% trở lên. Đương nhiên, hiện tại còn chưa phải lúc, trước tiên phải dọn dẹp sạch sẽ nơi này và làm tốt công tác bảo vệ an toàn. Thế là, trong mấy ngày tiếp theo, Tô Lăng không tiếp tục thí nghiệm, mà là yên lặng chờ những cơ thể thí nghiệm đang ngâm trong dung dịch dinh dưỡng dần dần hồi phục kha khá, sau đó chuyển những cơ thể thí nghiệm này trở lại trang viên. Sau đó, Tô Lăng mới mang theo một lượng lớn đồ ăn đi vào phòng thí nghiệm, trực tiếp dùng khung thép hàn chết cửa sắt ra vào phòng thí nghiệm, tạo thành kết cấu tam giác kiên cố nhất, lúc này mới bắt đầu con đường thí nghiệm điện giật của mình. Ta chỉ có thể dùng cách này. Đến lượt mình, Tô Lăng đương nhiên không thể trói mình vào ghế điện thí nghiệm. Hắn càng ác với bản thân, trực tiếp kéo 2 đầu dây điện co giãn đến phòng thí nghiệm đặt bể dinh dưỡng, tháo bỏ tay cầm bảo vệ, để lộ dây điện bên trong. Sau đó, hắn mở một bể dinh dưỡng, đổ đầy dung dịch dinh dưỡng vào, sau đó, một trái một phải, giữ chặt 2 đầu dây điện co giãn, đi đến trước bể dinh dưỡng đã mở nắp. Hít sâu mấy lần, điều chỉnh hô hấp, hắn dứt khoát, không chút do dự dí 2 đầu dây điện co giãn vào người mình. Ầm ầm ầm. Dòng điện cường đại, trong nháy mắt truyền khắp toàn thân Tô Lăng. Lượng lớn adrenaline tiết ra, lưu chuyển khắp toàn thân, khiến nhịp tim, tốc độ lưu thông máu và các chức năng cơ thể khác của hắn tăng tốc nhanh chóng. Tuy nhiên, không biết là do cường độ cơ thể của hắn quá cường hãn hay vì lý do gì, trên người hắn không giống như những người khác, phát ra tiếng nổ, xuất hiện vết điện giật và cháy đen. Đồng thời, thể phách cường đại cũng khiến khả năng chịu đựng dòng điện của Tô Lăng vượt xa người bình thường. Người bình thường bị điện giật,
về cơ bản đã mất đi tất cả chức năng của cơ thể, tư duy cũng sẽ cứng đờ. Nhưng tư duy của Tô Lăng lại không hề bị cứng đờ vì điện giật, chỉ là suy nghĩ chậm lại một chút. Ngoài ra, chức năng cơ thể của hắn cũng không mất đi dưới dòng điện, tương tự là xuất hiện chậm chạp. Tuy nhiên, đối với những thay đổi này của cơ thể, Tô Lăng lại không hề để ý. Giờ phút này, sự chú ý của hắn đều tập trung vào thông tin phản hồi của năng lực bản thân toàn chi trong đầu. Thao tác thực tế đã vô cùng thành thạo, khi thông tin phản hồi bằng chữ của bản thân toàn chi trong đầu phù hợp với tiêu chuẩn thí nghiệm, hắn lập tức kéo hai tay, mở mạnh dây điện đang dính trên người ra, sau đó buông tay, tùy ý dây điện rút về hai bên, nhảy lên, trực tiếp nhảy vào dung dịch dinh dưỡng phía trước. Thân thể ký chủ, bộ phận tế bào đang ở trạng thái kích hoạt, dinh dưỡng của cơ thể tiêu hao nghiêm trọng, hiện tại đang được bổ sung dinh dưỡng từ bên ngoài, tế bào duy trì trạng thái ổn định. Ngâm trong dung dịch dinh dưỡng, trong đầu Tô Lăng phản hồi trạng thái cơ thể hiện tại của bản thân. Cùng lúc đó, ở đáy mắt hắn, từng dòng thông tin hệ thống không ngừng hiện lên. Tế bào đang ở trạng thái kích hoạt, sức mạnh cộng 0,1, nhanh nhẹn cộng 0,1, thể lực cộng 0,1. Tế bào đang ở trạng thái kích hoạt, sức mạnh cộng 0,1, nhanh nhẹn cộng 0,1, thể lực cộng 0,1. Tế bào đang ở trạng thái kích hoạt, sức mạnh cộng 0,1, nhanh nhẹn cộng 0,1, thể lực cộng 0,1. Tế bào đang ở trạng thái kích hoạt, sức mạnh cộng 0,1, nhanh nhẹn cộng 0,1, thể lực cộng 0,1. Theo dung dịch dinh dưỡng xung quanh bổ sung dinh dưỡng cho cơ thể, ba loại thuộc tính của cơ thể Tô Lăng đang không ngừng tăng cường. Giờ khắc này, tư duy của hắn tỉnh táo hơn bao giờ hết. Cũng như linh cảm chợt đến, đối với giai đoạn thứ nhất của hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này, hắn có nhận thức và phán đoán tương đối hoàn chỉnh. Giai đoạn này là dùng adrenaline kích hoạt tế bào của cơ thể người, ép ra giới hạn tiềm năng của tế bào, đã như vậy, giai đoạn thứ nhất này liền gọi là cực hạn biến. Sau khi đặt tên cho giai đoạn thứ nhất của sự tiến hóa biến dị này, Tô Lăng liền không nghĩ nhiều nữa, bắt đầu chuyên tâm quan sát tình trạng cơ thể của mình. Trong thời gian sau đó, Tô Lăng liền toàn tâm toàn ý thông qua những lần điện giật để kích thích tế bào của cơ thể, tăng cường chỉ số thuộc tính của mình. Trong khi hắn dốc toàn lực khai phá giai đoạn cực hạn biến này, việc đả kích tội phạm của Nha và những người khác cũng cuối cùng đã dẫn đến sự cảnh cáo của tổ chức tiến hóa giả khác ở thành phố New. Chạng vạng tối, thành phố New bước vào sự xa hoa trụy lạc, ngựa xe như nước. Tuy nhiên, phía sau sự hào nhoáng này lại ẩn giấu một mặt đen tối. Khu Bronx chính là tập hợp của mặt tối của thành phố New. Nơi đây lâu dài súng ống, dược phẩm tràn lan, cướp bóc càng là chuyện thường ngày, người bình thường ở thành phố New ban ngày đều không dám đi qua đây, chứ đừng nói là ban đêm. Tuy nhiên, nơi đây lại là nơi có nhiều gái nhất, rất nhiều đàn ông do nửa thân dưới quyết định suy nghĩ, tình nguyện mạo hiểm cũng muốn đến đây vui vẻ. Đoàng, một tiếng súng vang lên phá vỡ màn đêm. Trong một con hẻm tối tăm, có người ngã trong vũng máu. Đồng thời, còn có một bóng người cướp đồ vật nhanh chóng chạy trốn, xuyên qua các con hẻm ở Bronx. Tuy nhiên, ngay khi bóng người này đang chạy nhanh, đột nhiên, phía trước con đường, một bóng người đột nhiên lao ra từ con hẻm bên cạnh. Tiếp đó, khi bóng người đang chạy trốn không kịp chuẩn bị, ôm lấy eo nó, một cú vật ngã mạnh mẽ, bịch. Cùng với một tiếng vang trầm, bóng người đang chạy trốn bị quật mạnh xuống đất, đồ vật trên người và đồ vật cướp được rơi vãi khắp nơi. Toàn thân càng cuộn tròn trên mặt đất, phát ra tiếng rên rỉ đau đớn. Mà người đã vật ngã bóng người kia, đứng dưới ánh đèn mờ ảo, ở trên cao nhìn xuống, đi đến trước bóng người đang cuộn tròn, mắng, cướp đồ vật còn chưa tính, lại còn giết người, cặn bã. Sau đó, bóng người ở trên cao nhìn xuống kia liền thành thạo rút ra một sợi dây nịt ni lông từ trong túi quần, khom người kéo tay của bóng người đang cuộn tròn ra phía sau, chuẩn bị trói lại. Nhưng vào lúc này, một âm thanh vang lên. Các ngươi như vậy quá phô trương. Một giọng nói nhàn nhạt, đột nhiên truyền đến từ phía trước. Bóng người chuẩn bị trói người sau khi nghe thấy, trong nháy mắt căng thẳng bật dậy, lùi về phía sau một khoảng, đồng thời nhìn về phía nơi phát ra âm thanh, cảnh giác hỏi, ai? Chỉ thấy phía trước, trong con đường mờ ảo, một người đàn ông da trắng trung niên mặc quần áo thoải mái, thân hình vạm vỡ, cau mày đi tới. Nghe câu hỏi, người đàn ông da trắng trung niên trả lời, người giống như cậu. Giống như ta. Matthew nghe đối phương nói, đầu tiên là sững sờ, sau đó cười nhạo nói, ngươi biết ta là loại người gì sao? Đối diện, người đàn ông da trắng trung niên không nói gì, mà đứng tại chỗ, đột nhiên dậm chân một cái. Rầm, nước bùn trên mặt đất lập tức bị dẫm nát một mảng nhỏ, một chút mảnh vụn bắn lên. Thấy cảnh này, Matthew lập tức nheo mắt, thu lại nụ cười trên mặt. Ta đã chú ý các ngươi một thời gian. Người đàn ông da trắng trung niên cau mày, nói, mục đích đả kích tội phạm của các ngươi là tốt, nhưng hành động của các ngươi quá phô trương, như vậy không tốt, sẽ gây ảnh hưởng tiêu cực đến cả quần thể của chúng ta. Trong khi nói chuyện, bước chân của người đàn ông da trắng trung niên cũng không dừng lại, mà tiếp tục đi về phía Matthew. Matthew thấy thế, cũng cảnh giác lùi lại, duy trì khoảng cách an toàn giữa hai bên. Tô Lăng lấy tiêu chuẩn của sát thủ chi vương huấn luyện bọn họ, khiến bọn họ cho dù là ý thức chiến đấu hay là thực chiến đều vô cùng cảnh giác, cẩn thận. Thấy Matthew cẩn thận như vậy, người đàn ông da trắng trung niên kia đáy mắt hiện lên một vẻ kinh ngạc, cuối cùng không tiếp tục đến gần. Mà khi hắn dừng lại, Matthew cũng dừng theo. Sau đó, mới thấy Matthew hơi nheo mắt nói, ngươi muốn thế nào?
Chiều cao 1m78 của Matthew, trong số mấy người là cao lớn, vạm vỡ nhất, nhìn không khác gì người trưởng thành, mà khi bọn họ hành động cũng đều nghiêm ngặt theo phân phó của Tô Lăng. Ngụy trang bản thân, đeo mặt nạ, giọng nói cũng cố ý hoặc hạ thấp, hoặc kẹp lại, hoặc nâng cao, khiến không ai có thể phán đoán được giọng nói thật của bọn họ. Bởi vậy, giọng nói hiện tại của Matthew cũng không giống như bình thường. Ngươi không cần phải đề phòng như vậy, ta không có ác ý. Người đàn ông da trắng trung niên nghe Matthew nói xong, lắc đầu nói, ta không có ý gì, chỉ là muốn nhắc nhở các ngươi cẩn thận một chút, chính phủ Eric đối với chúng ta không hữu hảo. Hơn nữa Bronze là khu vực hỗn loạn nhất của toàn bộ thành phố New, nhân viên ở đây phức tạp, các ngươi hành động ở đây rất dễ chọc đến những người không nên chọc. Ngươi đây coi như là cảnh cáo hay là uy hiếp? Matthew nghe đối phương nói xong, nhíu mày hỏi lại. Đều không phải. Người đàn ông da trắng trung niên lại lắc đầu, nói, ngươi quá nhạy cảm. Bất quá cũng đúng, người như chúng ta, nhạy cảm một chút mới có thể sống lâu hơn một chút. Ta chỉ là muốn nhắc nhở ngươi, trong số băng đảng và phần tử tội phạm ở đây, cũng có những người giống như chúng ta tồn tại. Không phải tất cả những người thuộc loại chúng ta đều giống như ngươi và ta, căm ghét tội phạm. Nhiều người sau khi có được sức mạnh, nội tâm sẽ tự cao tự đại, sau đó lợi dụng sức mạnh có được để phạm tội hoặc trục lợi. Các ngươi phải cẩn thận những người này. Phương diện này không cần ngươi quan tâm. Matthew nheo mắt nói, ngươi vẫn nên chú ý bản thân mình đi. Nói xong, thân hình hắn liền bắt đầu lùi về phía sau, cũng cẩn thận cảnh giác xung quanh. Người đàn ông da trắng trung niên thấy thế, cũng không ngăn cản. Rất nhanh, bóng dáng Matthew liền biến mất trong con hẻm. Sau khi hắn biến mất, người đàn ông da trắng trung niên cau mày, chậm rãi giãn ra, sắc mặt cũng trở nên lạnh nhạt. Tên cướp đồ vật bị Matthew vật ngã xuống đất, cuộn tròn, lúc này cũng đã hoàn hồn, vội vàng bò về phía khẩu súng ngắn bị rơi xuống đất. Nhưng ngay khi hắn sắp bò đến vị trí khẩu súng ngắn, một bóng người từ trên trời giáng xuống, trực tiếp dẫm lên lưng người này, rắc, một tiếng xương gãy vang lên. Đồng thời còn kèm theo tiếng a một tiếng kêu thảm thiết. Một người dẫm xuống, cộng thêm tốc độ rơi xuống, trực tiếp làm gãy xương sống lưng của tên tội phạm đang bò về phía khẩu súng ngắn, sau đó hắn ta kêu thảm một tiếng rồi hôn mê. Mà bóng người dẫm lên lưng hắn, lại giống như không có chuyện gì, chậm rãi bước xuống. Chỉ thấy đây là một người phụ nữ lai đen trắng, mặc một chiếc váy ngắn họa tiết da báo, giày bốt cao gót, tóc xoăn, dáng người cao gầy. Tuy nhiên, mũi của người phụ nữ này lại khác với người thường, mà là một khối đen tuyền, nhìn giống như mũi chó. Nhớ kỹ mùi của hắn chưa? Người đàn ông da trắng trung niên sắc mặt lạnh nhạt nhìn người phụ nữ lai đen trắng, hỏi. Người phụ nữ lai đen trắng gật đầu, sau đó hiếu kỳ hỏi, lão đại, sao không trực tiếp bắt hắn lại? Mấy tên khốn này gần đây đã phá hỏng bao nhiêu chuyện làm ăn của chúng ta, khiến chúng ta tổn thất bao nhiêu tiền, chẳng lẽ cứ như vậy bỏ qua cho bọn chúng? Đương nhiên là không. Người đàn ông da trắng trung niên lạnh giọng nói, kẻ dám chặn đường tài lộ của ta tuyệt đối sẽ không bỏ qua. Bất quá, mấy tên mới xuất hiện này thân thủ không tầm thường, nhìn qua được huấn luyện nghiêm chỉnh, ta nghi ngờ phía sau bọn chúng có thế lực lớn, lúc này mới quan sát bọn chúng một thời gian. Mà mấy tên mới xuất hiện này, hình thể và phong cách hành sự đều không giống người trưởng thành, chỉ có gã này chiều cao có vẻ giống, đây cũng là nguyên nhân đêm nay ta ra mặt thăm dò hắn. Kết quả thăm dò thế nào? Người phụ nữ lai đen trắng hiếu kỳ hỏi. Người đàn ông da trắng trung niên lắc đầu, trả lời, hắn quá cẩn thận, hoặc là nói, mấy tên mới xuất hiện này đều cực kỳ cẩn thận, lại thêm hành động của bọn chúng gọn gàng, dứt khoát, dường như đã trải qua huấn luyện chuyên môn, ta nghi ngờ phía sau mấy người này rất có thể là tổ chức của chính phủ Eric. Thế nhưng, mấy tên này làm việc lại cực kỳ tùy hứng, không giống như có kế hoạch và kỷ luật ràng buộc, bởi vậy, ta suy đoán bọn chúng có lẽ là tiến hóa giả mới trốn thoát từ một thế lực nào đó. Vậy chúng ta? Người phụ nữ lai đen trắng nghe người đàn ông da trắng trung niên nói, thăm dò hỏi. Ngươi nhớ kỹ mùi của bọn chúng, đợi lát nữa theo mùi tìm ra cứ điểm của bọn chúng, sau đó đợi biết rõ tình hình của bọn chúng, rồi quyết định hành động như thế nào. Người đàn ông da trắng trung niên phân phó, bọn chúng cũng chỉ là tiến hóa giả giai đoạn thứ nhất, hơn nữa đối với năng lực của tiến hóa giả giai đoạn thứ hai rõ ràng không hiểu rõ. Khi hành động không hề che giấu mùi trên người, điểm này cũng là nguyên nhân ta phán đoán bọn chúng là tiến hóa giả trốn thoát từ một thế lực nào đó. Đợi làm rõ tình hình của bọn chúng, nếu không có bối cảnh thế lực khác, ta đến lúc đó sẽ tặng bọn chúng một món quà lớn. Nói đến câu cuối cùng, trong mắt người đàn ông da trắng trung niên đã tràn đầy hàn ý. Là một tiến hóa giả, ít nhất đều có tố chất cơ thể vượt qua người thường từ 5 đến 7 lần. Chỉ cần lợi dụng một chút điểm này, đều khó có khả năng phải trà trộn ở khu vực hỗn loạn như Bronze của thành phố New. Mà có thể trà trộn ở đây, ngoại trừ lợi dụng năng lực để trà trộn trong băng đảng, còn có thể là ai? Người đàn ông da trắng trung niên này chính là lão đại của băng đảng Kim đảng ở khu vực Bronze, Jensen Roderick. Mà người phụ nữ lai đen trắng chính là thuộc hạ của hắn, Karina John. Hai người đều là tiến hóa giả trà trộn ở thành phố New, năng lực đều đã khai phát đến giai đoạn thứ hai. Được, nghe được Jensen nói, Karina gật đầu. Năng lực tiến hóa giai đoạn thứ hai của cô có thể khiến mũi hóa thú thành mũi chó, từ đó có được khứu giác của chó, vô cùng nhạy cảm với mùi. Là thuộc hạ kiêm tình nhân của Jensen, cô tự nhiên không có bất kỳ dị nghị nào với phân phó của Jensen. Trong màn đêm,
Thành phố New đèn đuốc sáng trưng. Một chiếc Aston Martin màu đen lao nhanh trên đường phố, vượt qua từng chiếc xe, nhanh chóng hướng về ngoại thành. Trên xe, Matthew vẫn cẩn thận đeo mặt nạ, liên tục nhìn gương chiếu hậu và kính phản quang, kiểm tra xem phía sau có xe theo dõi hay không. Rất nhanh, sau khi xe ra khỏi thành, hắn vẫn không phát hiện có xe đi theo, điều này khiến hắn thở phào nhẹ nhõm trong lòng, đồng thời cũng không khỏi sinh ra nghi ngờ, chẳng lẽ gã kia thực sự là đến để nhắc nhở. Thôi kệ, không nghĩ ra, Matthew cũng lười suy nghĩ. Tuy nhiên, chuyện vừa rồi xảy ra vẫn phải về nói cho Wade và tiến sĩ biết. Chỉ là, tiến sĩ gần đây hơn 1 tháng nay thần thần bí bí, thường xuyên không có mặt, cũng không biết đã chạy đi đâu. Lắc đầu, Matthew lái xe rời khỏi nội thành New, sau khi xác nhận phía sau không có xe theo dõi, hắn mới quay trở lại biệt thự trang viên. Chờ trở lại biệt thự, đỗ xe xong, hắn lập tức gọi Nha, Herbert, Wade, Tiểu Điệp 4 người đến và kể lại chuyện vừa rồi xảy ra. Sau đó, Matthew nhíu mày nói, thành phố New có tiến hóa giả khác, chuyện này, trước đó chúng ta vậy mà không nghĩ tới, lần này chúng ta không thể lại tùy tiện hành động. Người kia kỳ thật nói rất đúng, chúng ta rất có thể không cẩn thận liền xúc phạm đến lợi ích của những tiến hóa giả trà trộn trong băng đảng và phát sinh xung đột với những tiến hóa giả khác của thành phố New. Ách, chúng ta không phải đang làm việc tốt sao? Tại sao phải để ý đến việc phát sinh xung đột với những tiến hóa giả xấu kia? Nghe Matthew nói, Nha chần chừ nói, chúng ta là đang làm việc tốt, nhưng ai biết được. Wade, người da đen, nhún vai nói, tuổi thật mới 11 tuổi, mặc dù bởi vì kinh nghiệm đau khổ bị làm vật thí nghiệm, khiến tâm trí của bọn họ không ngây thơ như những người cùng lứa tuổi, nhưng những chuyện danh lợi, rất nhiều người trưởng thành cả đời đều có thể không hiểu rõ, huống chi là bọn họ. Làm việc tốt mà không có được danh tiếng tương ứng, điều này khiến trong lòng bọn họ kỳ thật cũng rất để ý. Bọn họ tuy không đến trường, nhưng có lên mạng, mà thông tin trên mạng lại ồn ào, tràn ngập các loại thông tin, những quan điểm khác nhau va chạm, thường xuyên có thể khiến người ta tranh cãi, tức giận. Bởi vậy, một thân phận nổi tiếng trên mạng thường có thể gia tăng trọng lượng của tiếng nói, những người thường xuyên lên mạng kỳ thật ít nhiều đều hy vọng có thể trở thành người nổi tiếng trên mạng. Bọn họ cũng không ngoại lệ. Quả nhiên, nghe Wade, người da đen nói xong, ngay cả Nha cũng trầm mặc một lát, sau đó đổi chủ đề nói, tiến sĩ thông minh như vậy, hẳn là biết sẽ có tình huống này xuất hiện. Chúng ta mấy ngày này trước hết không hành động, đợi tiến sĩ trở về rồi hỏi ngài ấy. Nghe Nha nói, Herbert, một người da trắng khác, lập tức liếc mắt, nói, trời mới biết tiến sĩ lúc nào trở về, nhất là trong khoảng thời gian này, nói với chúng ta một câu có việc liền biến mất không thấy. Wade ở bên cạnh cũng nói bổ sung, đúng vậy, còn có bánh bao cũng biến mất cùng tiến sĩ, ta đến bây giờ đều không nghĩ ra, tại sao tiến sĩ lại luôn mang theo hắn, phế như vậy, lại chỉ biết tiêu tiền. Xuyệt, nhỏ giọng thôi, tiến sĩ đã mang theo hắn, khẳng định có lý do của tiến sĩ. Có khả năng hay không, ta nói là, bánh bao thật ra là người yêu của tiến sĩ. Chủ đề dần dần đi chệch hướng. Tiểu Điệp ở bên cạnh, yên lặng ngồi, trong mắt mang theo sự hâm mộ nhìn Nha và những người khác thảo luận sôi nổi. Cô bé kỳ thật rất hâm mộ 4 người có thể được tiến sĩ giao nhiệm vụ, không phải là tiến hóa giả, thân thể suy nhược. Mặc dù trải qua hơn 1 năm huấn luyện, thân thể cũng đã khỏe hơn một chút, không còn thường xuyên bị sốt như trước đây, nhưng điều này thì có ích lợi gì? Mỗi lần anh trai và bọn họ chấp hành xong nhiệm vụ mà tiến sĩ giao, đều sẽ thảo luận sôi nổi, mà cô bé luôn chỉ có thể ngồi ở một bên, không thể tham gia. Mười mấy tuổi, lại đều là bé trai, không có EQ, căn bản không nhận ra sự mất mát của Tiểu Điệp. Lần này, vẫn như thế. Tiểu Điệp hâm mộ lại mất mát ở bên cạnh nghe mọi người bàn tán, nhưng đột nhiên, trên mặt cô bé hiện lên một chút hoang mang, ánh mắt di chuyển, nhìn ra ngoài cửa sổ biệt thự của trang viên, hướng về khu rừng rậm tối đen ở nơi xa. Cô bé có một cảm giác kỳ quái, nhưng lại không nói ra được. Mà ở hướng mà Tiểu Điệp đang nhìn, trong khu rừng rậm tối đen, một bóng người mặc váy ngắn họa tiết da báo, thân thủ mạnh mẽ, đang đứng trên một cành cây lớn, dùng ống nhòm nhìn về phía biệt thự trang viên ở nơi xa, giọng điệu khinh miệt, tự nói, hóa ra chỉ là 5 đứa trẻ mà thôi. 5 đứa trẻ. Thành phố New, Bronx. Trong một văn phòng cao ốc. Nghe Karina báo cáo, Jensen Roderick, người đang ngồi trên ghế làm việc, quay lưng về phía cửa sổ sát đất, hai mắt không khỏi có chút nheo lại, lâm vào trầm tư. Karina thấy thế, vặn vẹo dáng người uyển chuyển, quấn qua bàn làm việc, sau đó ngồi xuống đùi Jensen, nũng nịu nói, sao vậy, anh sẽ không sợ 5 đứa trẻ chứ? Jensen nghe vậy, liếc cô một cái, thản nhiên hỏi lại, 5 đứa trẻ có thể có tiền mua một trang viên lớn như vậy sao? Lời này lập tức khiến Karina nghẹn lời. Tuy nhiên, Jensen lúc này lại tiếp tục nói, bất quá, cô nói cũng đúng, đối diện trước mắt chỉ là 5 đứa trẻ, không có gì đáng sợ, huống chi 5 đứa trẻ này đã phá hỏng nhiều chuyện làm ăn của ta như vậy, nếu không dạy dỗ bọn chúng một chút, không chỉ có ảnh hưởng đến uy nghiêm của ta trong băng đảng, mà còn khiến những băng đảng khác chê cười. Nói đến phần sau, trên mặt Jensen đã tràn đầy sát ý lạnh lẽo. Đây mới là người đàn ông của ta. Nghe Jensen nói, Karina lúc này mới hài lòng cười, sau đó cúi người đến trước mặt Jensen, cúi đầu xuống. Ngoại ô thành phố New, biệt thự trang viên. 2 ngày nay, Tiểu Điệp vô cùng bất an. Kể từ khi Matthew chấp hành nhiệm vụ mà tiến sĩ giao,
kết quả gặp phải tiến hóa giả khác của thành phố New. Sau đó trở về vào đêm hôm đó, cô bé liền luôn có cảm giác trong biệt thự của trang viên có thêm một ánh mắt như có như không. Nhưng khi cô bé cụ thể tìm kiếm ánh mắt kia, lại không thể tìm thấy. Cô bé đã nói chuyện này cho Nha. Nha ngay từ đầu cũng rất thận trọng, theo cô bé tìm kiếm rất lâu, nhưng cuối cùng vẫn không tìm được. Sau đó, bởi vì cô bé nói quá nhiều lần, đồng thời mỗi lần đều không tìm thấy ánh mắt như có như không kia, Nha cũng không còn tin tưởng cô bé nữa. Mặc dù mỗi lần vẫn kiên nhẫn khuyên bảo cô bé, nhưng đã không còn theo cô bé tìm kiếm nữa. Tiểu Điệp rất thất vọng, nhưng cũng có thể hiểu được. Cô bé cũng cảm thấy có thể là vấn đề của mình, thế là ép buộc mình không suy nghĩ thêm về ánh mắt như có như không kia nữa. Nhưng hôm nay, ngày thứ 3 sau khi Matthew trở về, tình huống bất an này của cô bé lại đột nhiên tăng lên đến đỉnh điểm chưa từng có. Trực tiếp khiến toàn thân cô bé đều ở trong trạng thái tê cả da đầu, nổi da gà. Điều này khiến cô bé vô cùng khó chịu. Thế là, cô bé tìm Nha, nói về tình huống khó chịu của mình. Tiểu Điệp, em không khỏe ở đâu? Nha cũng rất quan tâm, vội vàng hỏi. Nhưng Tiểu Điệp lại lắc đầu, căn bản không nói ra được nguyên nhân. Nha thấy thế, nhíu mày, nhưng vẫn quan tâm nói, vậy anh đưa em đi bệnh viện nhé. Tiểu Điệp nghe xong, gật đầu, vâng. Sau đó, Nha đầu tiên là báo cho Matthew và 3 người, những người 2 ngày nay không ra ngoài, đều ở trong biệt thự chơi trò chơi điện tử, chờ đợi tiến sĩ trở về. 1 tiếng, sau đó liền cùng Tiểu Điệp thay quần áo ra ngoài, lên thang máy đi xuống ga ngầm của biệt thự. Cũng ngay khi bọn họ vừa xuống đến ga ngầm, đoàng, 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 liên tục mấy phát súng phóng lựu đột nhiên từ khu rừng rậm ở nơi xa bay ra, hướng về phía biệt thự trang viên. Oanh, oanh, oanh. Cùng với liên tục mấy tiếng nổ lớn kịch liệt vang lên, kính của biệt thự trang viên bị chấn vỡ thành vô số mảnh vụn, văng ra bốn phía. Đồng thời, vô số mảnh vụn đồ đạc trong biệt thự bay ra, từ trong ra ngoài bộc phát ra lượng lớn hỏa diễm, bao trùm toàn bộ biệt thự, khói đen dày đặc cũng theo đó bốc lên. Trong phòng thí nghiệm dưới lòng đất, Tô Lăng đang ngâm trong dung dịch dinh dưỡng, mí mắt hơi động đậy. Thành công, lấy cớ đã có. Tuy nhiên, hành vi khác thường của Tiểu Điệp cũng khiến hắn trong lòng không khỏi khẽ động. Đây là cảm ứng đối với nguy hiểm không rõ. Đối với năng lực thôi miên của Tiểu Điệp, trong hơn 1 năm nay, kỳ thật Tô Lăng đều có nghiên cứu đứt quãng. Vì thế, hắn đã đọc rất nhiều sách liên quan đến thôi miên. Đáng tiếc, cuối cùng vẫn không thu được gì. Nhất là năng lực thôi miên của Tiểu Điệp, sau khi cô bé thông qua rèn luyện, thân thể dần dần trở nên cường tráng, không còn hay bị sốt, càng thêm ẩn nấp. Dưới tình huống Tiểu Điệp không thể tự kiểm soát, năng lực thôi miên của cô bé đã không còn thường xuyên xuất hiện như vậy nữa. Thời gian lâu dài, Tô Lăng cũng chỉ có thể tạm thời từ bỏ. Nhưng bây giờ, từ biểu hiện của Tiểu Điệp, dường như năng lực của đối phương không chỉ là thôi miên, mà còn có liên quan đến cảm giác nguy hiểm. Có lẽ, năng lực của cô bé căn bản không phải là thôi miên chỉ là một loại phụ trợ trong đó, phương hướng nghiên cứu trước đây của ta đã sai. Suy đoán này khiến Tô Lăng lập tức lại hứng thú. Hắn liếc nhìn bảng thuộc tính một chiều hiện tại của mình. Thuộc tính: sức mạnh 27,47, nhanh nhẹn 27,22, thể lực 25,93, trí lực 31. Trải qua một thời gian điện giật và ngâm dung dịch dinh dưỡng, Tô Lăng thông qua phương pháp cực hạn biến, giai đoạn thứ nhất của sự tiến hóa biến dị của thế giới này, đã nâng 3 loại thuộc tính cơ thể lên 7,15. Tỷ lệ kích hoạt hoạt tính của tế bào cơ thể cũng đã khai phát 7,15%. Khoảng cách tỷ lệ cực hạn tốt nhất 10% còn kém 2,85%. Vốn dĩ, Tô Lăng còn chuẩn bị tiếp tục tăng cường, tăng lên đến 9% trở lên, rồi mới xuất quan, đi tìm những tiến hóa giả đã oanh tạc biệt thự trang viên của hắn và Nha cùng những người khác để gây phiền phức, nhưng bây giờ, có suy đoán mới về năng lực của Tiểu Điệp, hắn liền lười chờ đợi. Chờ đợi thêm nữa, nếu Tiểu Điệp xảy ra chuyện, hắn sẽ không có gì để nghiên cứu. Chỉ thấy hắn đang ngâm trong bể dinh dưỡng, đột nhiên mở hai mắt ra, đưa tay đẩy nắp bể dinh dưỡng ra, sau đó soạt một tiếng đứng dậy, oanh. Biệt thự trang viên sau khi bị oanh tạc, trở nên tan hoang, giống như đống đổ nát, ngọn lửa tiếp tục bùng cháy, lượng lớn khói đen dày đặc bốc lên. Trong ga ngầm, do bị oanh tạc, khiến mặt đất sụp đổ, vô số xi măng đổ xuống, đè lên những chiếc xe sang trọng đang đỗ trong ga, kích hoạt vô số tiếng còi báo động. Mà Nha và Tiểu Điệp vừa xuống đến ga ngầm, vào khoảnh khắc vụ nổ xảy ra, Nha liền lập tức giật mình, sau đó ôm Tiểu Điệp ngã xuống một góc, dùng thân thể che chắn cho Tiểu Điệp. May mắn thay, những khối xi măng sụp đổ kia không rơi trúng hai người, chỉ là làm bụi bay mù mịt, khiến tầm nhìn trong ga ngầm giảm mạnh. Thêm vào đó là tiếng còi báo động ồn ào của xe, Tiểu Điệp không khỏi sợ hãi khóc òa lên. Nha nhìn thấy Tiểu Điệp đang khóc, vội vàng an ủi, "Tiểu Điệp đừng sợ, có anh ở đây, không sao." Hắn vừa an ủi, vừa quan sát tình hình xung quanh. Trải qua huấn luyện ma quỷ của Tô Lăng, hắn tự nhiên đã có hiểu biết về kiến thức súng ống, mà cho dù không hiểu rõ, vụ nổ rõ ràng như vậy, lại liên tiếp không ngừng, hắn mặc dù không tận mắt thấy, nhưng cũng biết chắc không phải là vụ nổ ngoài ý muốn xảy ra trong biệt thự, mà là đến từ bên ngoài. Kết hợp với việc mấy ngày trước, Matthew ra ngoài chấp hành nhiệm vụ mà tiến sĩ giao, kết quả gặp phải tiến hóa giả khác của thành phố New, trong lòng Nha lập tức có suy đoán. Matthew,
Tên kia vậy mà không dọn sạch dấu vết đã trở lại. Trong lòng có chút trách Matthew sơ ý, nhưng tình hình bây giờ không phải là lúc nghĩ đến những điều này. Matthew và ba người ở trên lầu, sau vụ nổ này không biết còn có thể sống sót hay không, việc cấp bách là trước tiên phải chạy khỏi đây. Những kẻ tập kích này, sau khi theo dõi Matthew đến đây, không lập tức động thủ, mà đợi 2 ngày, khẳng định là đã chuẩn bị đầy đủ. Mấy lần nổ này qua đi, đối phương chắc chắn sẽ không dừng lại ở đó, bởi vì như vậy căn bản không thể xác nhận tất cả mọi người đều bị nổ chết. Chắc chắn sẽ còn phái người đến gần xem xét tình hình, cho đến khi xác nhận không còn người sống. Quả nhiên, suy đoán này của hắn vừa nảy ra, liền nghe thấy tiếng động cơ xe và tiếng phanh gấp, tiếng lốp xe ma sát với mặt đất chói tai truyền đến từ bên ngoài. Có xe đến bên ngoài. Hơn nữa, không chỉ có một chiếc. Vừa nghĩ đến đây, Nha cũng không lo đến Matthew và những người khác, ban đầu mọi người quan hệ cũng không tốt lắm, chỉ là cùng nhau huấn luyện 1 năm mà thôi, lại thêm vấn đề chủng tộc, Matthew và ba người ngày thường xuyên trêu chọc hắn và Tiểu Điệp quá đáng. Hiện tại, hắn chỉ muốn mang theo em gái chạy khỏi đây trước. Lúc này, ánh mắt của hắn tìm kiếm trong ga ngầm, chuẩn bị tìm một chiếc xe còn nguyên vẹn, mang theo Tiểu Điệp chạy đi. Nhưng không đợi hắn tìm được chiếc xe thích hợp, tiếng bước chân dồn dập liền hướng về phía ga ngầm mà đến. Hắn trong lòng căng thẳng, ra hiệu cho em gái im lặng, muốn trốn ở đây, đợi những người này đi qua rồi tùy cơ chạy trốn. Tiểu Điệp cũng rất nghe lời, mặc dù bị sợ hãi đến khóc, nhưng nhìn thấy Nha ra hiệu im lặng, vẫn dừng khóc, cẩn thận không phát ra bất kỳ âm thanh nào. Tuy nhiên, những gì hai người làm đều vô ích. Một giọng nữ chế giễu truyền đến từ bên ngoài ga ngầm, "Đừng trốn nữa, hai đứa các ngươi giấu được người, lại không giấu được mùi trên người. Ta đếm đến 3, không ra nữa, ta trực tiếp cho người ném lựu đạn vào trong ga ngầm, nổ cho nhà để xe sụp đổ, tin không?" Bên ngoài biệt thự trang viên, từng chiếc xe con từ 4 phương 8 hướng dừng lại, rất nhiều thành viên Kim Đảng xuống xe, dưới sự dẫn đầu của Karina, cầm súng ống vũ khí vây về phía lối ra ga ngầm của biệt thự. Ngọn lửa lớn thiêu cháy biệt thự, nơi này hiện tại là lối ra duy nhất. Lúc này, mũi của Karina đã hóa thú, biến thành một khối đen như mũi chó, tuy nhiên, cô ta đeo một chiếc mặt nạ mèo, che khuất mắt và mũi, không để lộ ra ngoài mắt người xung quanh. Dựa vào khứu giác của chó, cô ta ngửi thấy trong ga ngầm mùi của 2 trong số 5 đứa trẻ trong biệt thự mà cô ta đã ghi lại trong 2 ngày bí mật quan sát. Đồng thời, từ mùi phát ra trên người hai người này, cô ta không ngửi thấy mùi máu tươi và mùi cháy khét, bởi vậy, cô ta phán đoán hai người này không bị thương gì. Trong vụ nổ vừa rồi, hai người may mắn đến ga ngầm, tránh thoát vụ nổ. Bất quá, nếu cho rằng như vậy là có thể tránh thoát, vậy thì quá sai lầm. Có cô ta ở đây, không ai có thể tránh thoát. Quả nhiên, sau khi cô ta vạch trần hành tung của hai người và tuyên bố muốn cho người ném lựu đạn vào ga ngầm, nổ cho nhà để xe sụp đổ và bắt đầu đếm ngược, không lâu sau, trong ga ngầm lập tức truyền đến âm thanh. Chờ một chút. Cùng với âm thanh, Nha vẻ mặt trầm trọng, mang theo Tiểu Điệp đi ra khỏi ga ngầm. Ngươi vậy mà có thể dựa vào mùi tìm ra chúng ta. Đi ra, Nha ánh mắt nhìn chằm chằm Karina. Thấy cảnh này, Karina lại phát ra một tiếng chế giễu, sau đó phân phó với những thành viên Kim Đảng xung quanh, dùng xích sắt trói bọn chúng lại, mang về. Sự chênh lệch thông tin về nhận thức tiến hóa giả giữa hai bên, khiến Nha và những người khác chịu thiệt lớn. Bất quá, tiến hóa giả rất hiếm, Karina cũng không ra lệnh nổ súng giết chết hai người, mà là để cho thuộc hạ trói lại mang về. Băng đảng Kim Đảng tuy là một trong những băng đảng lớn của thành phố New, nhưng lại không phải là lớn nhất. Muốn phát triển Kim Đảng thành băng đảng lớn nhất, số lượng tiến hóa giả nội bộ mở rộng là bắt buộc. Mà cho dù mấy đứa trẻ tiến hóa giả này từ chối gia nhập Kim Đảng, bán mấy đứa trẻ tiến hóa giả này cho những phòng thí nghiệm nghiên cứu tiến hóa giả kia cũng có thể kiếm được một khoản tiền thù lao hậu hĩnh. Đây là đề nghị thống nhất đạt được trong nội bộ Kim Đảng trước khi đến. Tiến sĩ sẽ không bỏ qua cho các ngươi. Trước khi bị trói, Nha uy hiếp Karina. Tiến sĩ. Karina nghe xong, lập tức nhíu mày. Mấy đứa trẻ kia phía sau có người, đây là điều Jensen đã nói trước đó. Tuy nhiên, từ việc mấy đứa trẻ làm việc tùy tiện và tản mạn, Jensen phán đoán mấy đứa trẻ kia phía sau hiện tại cho dù có người, cũng không thể là người của quân đội chính phủ, nếu không không thể nào lại dung túng mấy đứa trẻ kia làm bậy ở thành phố New như vậy. Mà đã không phải là người của quân đội chính phủ, vậy thì không có gì đáng lo. Cái gọi là tiến sĩ này mạnh hơn cũng chỉ là một người mà thôi, dưới hỏa lực của toàn bộ đảng tiến hóa và vô số thành viên băng đảng, một người căn bản không thể làm gì. Bởi vậy, Karina không hề để lời uy hiếp của Nha vào trong lòng. Rất nhanh, Nha và Tiểu Điệp đã bị xích sắt chuyên dùng để trói buộc tiến hóa giả, trói chặt toàn thân, sau đó bị những thành viên Kim Đảng xung quanh ném vào trong xe, dẫn đầu mang đến thành phố New. Cùng lúc đó, Karina cũng mang theo những người khác bắt đầu tìm kiếm xung quanh biệt thự, tìm kiếm những người còn sống sót để diệt khẩu. Trong biệt thự, không chỉ có Nha và Matthew cùng 5 người, còn có không ít người. Những người hầu may mắn làm việc bên ngoài, tránh được vụ nổ, dưới cái mũi thính của Karina, toàn bộ đều không thể che giấu. Đoàng, đùng đùng đùng. Liên tiếp tiếng súng vang lên, những người hầu ở gần biệt thự trang viên toàn bộ bị bắn chết. Nhưng Karina không dừng lại ở đó. Bởi vì, cô ta còn ngửi thấy mùi của những người khác, mùi này rất nhạt,
nhưng cô ta vẫn ngửi thấy. Gần đây hẳn là có tầng hầm, các ngươi chú ý tìm một chút. Cách biệt thự trang viên không xa, trên một bãi cỏ, Karina phân phó với những thuộc hạ kim đảng xung quanh. Thế là, một đám người bắt đầu tìm kiếm khắp nơi trên bãi cỏ này. Dưới sự tìm kiếm trên diện rộng, rất nhanh, có người phát hiện một lối vào mật thất ẩn dưới bãi cỏ này. Tìm được rồi. Tạch một tiếng, lối vào mật thất được mở ra, một cầu thang đá kéo dài xuống dưới. Karina đi đến lối vào mật thất, ngửi vào trong, sau đó trên mặt hiện lên nụ cười, quả nhiên có những người khác. Cô ta ngửi thấy những mùi người nhàn nhạt kia, chính là phát ra từ mật thất này. Hiện tại đứng ở cửa vào mật thất, những mùi người nhàn nhạt kia càng thêm nồng nặc. Mấy người các ngươi, đi xuống xem một chút. Karina cẩn thận gọi mấy tên thuộc hạ đến, phân phó. Mấy tên thuộc hạ kia lập tức mặt lộ vẻ do dự, trong lòng lo lắng bên trong có cơ quan nguy hiểm gì đó, nhưng cuối cùng vẫn không thể làm gì khác hơn là từ từ đi xuống cửa vào mật thất. Bên trong là tình huống như thế nào? Sau khi mấy tên thuộc hạ tiến vào một lát, Karina lớn tiếng hỏi vào trong. Mà bên trong dường như mới tỉnh lại, giọng điệu chấn kinh, lớn tiếng trả lời, đại tỷ, cô mau xuống đây xem. Tình hình ở đây có chút không ổn. Karina nghe vậy, nhíu mày, không lập tức đi xuống, mà cẩn thận gọi thêm mấy tên thuộc hạ đi trước, sau đó mới đi theo vào mật thất. Sau khi trải qua một đoạn hành lang cửa vào cầu thang tối tăm, Karina và đám người cuối cùng cũng đến mật thất dưới lòng đất. Mà vừa đến mật thất, bao gồm cả Karina, tất cả mọi người đều không khỏi ngẩn ngơ. Chỉ thấy trong mật thất dưới lòng đất này, từ dưới đi lên đến nơi đặt chân, dọc theo một hành lang dài. Mà ở hai bên hành lang này là từng phòng giam kim loại nhỏ hẹp, trong đó hướng về phía hành lang đều là một tấm kính trong suốt. Đứng ở đây, liền có thể nhìn thấy rõ ràng, trong những phòng giam kim loại nhỏ hẹp này đang giam giữ từng người, có người da đen, da trắng, da vàng, bởi vì phòng giam nhỏ hẹp, những người này chỉ có thể cuộn tròn người, hoặc là như chó, tứ chi quỳ trên mặt đất. Tuy nhiên, sự chú ý của Karina và đám người không dừng lại ở những người này quá lâu, mà tập trung vào cuối hành lang. Chỉ thấy ở cuối hành lang là một bức tường kim loại, trên bức tường kim loại này có khảm một dãy bể dinh dưỡng, trong đó có 6 bể dinh dưỡng, lại đang ngâm 6 người. Kinh ngạc nhìn cảnh tượng này, Karina lập tức hiểu ra, sự tình dường như có chút lớn rồi. Có thể không kiêng nể gì mà xây dựng một nơi như vậy ở ngoại ô thành phố New, không phải là có bối cảnh thâm hậu, thì chính là đối với thực lực bản thân có sự tự tin tuyệt đối. Karina lấy điện thoại di động ra, gọi cho Jensen. Sau khi điện thoại được kết nối, cô ta thì thào nói, Jensen, chúng ta dường như đã chọc phải phiền phức. Trên con đường lớn ở ngoại ô chạy về phía thành phố New, mấy chiếc xe con nối đuôi nhau chạy trên đường, trong xe đều là thành viên kim đảng. Mà trong số mấy chiếc xe này, có 2 chiếc xe, Nha và Tiểu Điệp bị xích sắt thô to trói chặt toàn thân, như bánh chưng, ném ở ghế sau, đồng thời còn có 2 tên thành viên kim đảng cầm súng tự động ngồi ở hai bên hàng ghế sau, luôn trông coi, đề phòng Nha và Tiểu Điệp có bất kỳ động tác gì. Bị súng chỉ vào, lại bị xích sắt thô to trói chặt trên người, thậm chí cả 2 chân, cho dù là Nha cũng không nghĩ ra bất kỳ biện pháp chạy trốn nào. Hắn chỉ có thể nhìn về phía trước, cố gắng ghi nhớ tuyến đường ven đường và đầu óc nhanh chóng vận chuyển, nghĩ đến việc để lại ký hiệu gì đó dọc đường, để khi tiến sĩ trở về, có thể căn cứ vào ký hiệu mà tìm được bọn họ. Thế nhưng, những tên gia hỏa trong xe này phòng thủ quá nghiêm ngặt, hắn đến nay vẫn chưa tìm được cơ hội thích hợp. Đột nhiên, két, một tiếng phanh gấp đột ngột vang lên. Chiếc xe đang chạy đột ngột dừng lại. Trong tình huống không kịp chuẩn bị, thân thể của đám người trong xe đột ngột nghiêng về phía trước, 2 người ở ghế phụ suýt chút nữa đập đầu vào bảng điều khiển trong xe, may mắn là có đeo dây an toàn. Mà những người ở hàng ghế sau bị dây an toàn cố định thì không may mắn như vậy. Bao gồm cả Nha, 3 người trực tiếp đập đầu vào ghế phụ lái, Nha càng trực tiếp từ giữa ghế nhào ra, đập vào bảng điều khiển. May mắn thay, đệm sau của ghế phụ lái là mềm, 2 tên thành viên kim đảng đập vào cũng không sao. Mà Nha thì có tố chất cơ thể vượt qua người bình thường, da dày thịt béo, đập vào cũng không có việc gì. Chết tiệt, các ngươi lái xe kiểu gì vậy? Rất nhanh, sau khi 2 tên thành viên kim đảng ở hàng ghế sau ổn định thân hình, lập tức hùng hổ nói. Tên thành viên kim đảng ở vị trí lái cũng hùng hổ nói, phía trước có một tên ngu ngốc chặn giữa đường. Jim, xuống xe cảnh cáo tên ngốc này một chút. Nghe được lời của đồng bọn ở vị trí lái, người ở hàng ghế sau nhìn về phía kính chắn gió của xe, quả nhiên thấy được một người đang đứng giữa đường chặn xe. Nha, người đã nhào vào giữa ghế, nghe được lời của tên thành viên kim đảng ở vị trí lái, cũng vô thức ngẩng đầu nhìn theo tiếng kêu. Sau đó, hắn liền nhìn thấy phía trước giữa đường, một bóng dáng quen thuộc mặc áo choàng trắng, đang hai tay chắp sau lưng đứng giữa đường, quay lưng về phía xe. Nhìn thấy bóng dáng này, Nha đầu tiên là sững sờ, sau đó mỉm cười, lo lắng trong lòng cũng theo đó tan biến. Khốn kiếp, đứng giữa đường tìm chết à, mau cút sang một bên. Ở ghế phụ, được gọi là Jim, một gã đàn ông da trắng mặc áo ba lỗ màu trắng và quần jean, một cánh tay đầy hình xăm, đẩy cửa xuống xe, đồng thời hùng hổ nói. Trên tay hắn còn mang theo một khẩu súng tiểu liên, băng đạn hình tròn kia đặc biệt dễ thấy và uy hiếp. Người bình thường nhìn thấy bộ dạng này của hắn, chắc chắn đã sớm sợ mất mật, tuy nhiên,
người chặn giữa đường, bóng dáng mặc áo choàng trắng kia. Sau khi nghe hắn hùng hổ và quay người lại, chỉ thản nhiên liếc nhìn khẩu súng tiểu liên trong tay gã đàn ông da trắng này, sau đó liền thản nhiên nhìn về phía trong xe. Một màn này khiến tên Kim Đảng đang ngồi ở vị trí lái đột nhiên cảm thấy không ổn, chân trái đã bắt đầu giẫm côn, chân phải cũng chuyển sang chân ga, chuẩn bị hễ có gì không đúng liền trực tiếp lái xe đâm vào. Mà sự thật, quả thực cũng như hắn dự đoán. Sau khi tên thành viên Kim Đảng này làm xong những chuẩn bị này, một lúc sau, liền thấy Jim cầm khẩu tiểu liên sau khi đến gần người này. Tên thành viên Kim Đảng ở vị trí lái căn bản không nhìn rõ động tác của đối phương, chỉ thấy hoa mắt, Jim liền bay ngược ra ngoài, khẩu súng tiểu liên trong tay cũng rơi trên mặt đất. Tên thành viên Kim Đảng ở vị trí lái thấy thế, trong nháy mắt đồng tử co rút, dưới chân không chút do dự đạp chân ga hết cỡ. Một tiếng ma sát lốp xe chói tai, trực tiếp khiến lốp xe bốc khói xanh, sau đó chiếc xe trong nháy mắt lao ra, đâm vào bóng dáng mặc áo choàng trắng đang chặn phía trước. Bành, một tiếng vang lớn đột nhiên truyền đến. Nhưng lại không phải là cảnh tượng ô tô đâm bay người như trong tưởng tượng. Chỉ thấy trên đường lớn, chiếc xe ma sát lốp đến bốc khói xanh, lao nhanh, lại bị bóng dáng mặc áo choàng trắng kia dùng một tay đặt lên đầu xe, trực tiếp khiến toàn bộ đầu xe biến dạng nghiêm trọng, sau đó dùng sức người chặn đứng toàn bộ chiếc xe. Chết tiệt, đây là quái vật gì? Ở vị trí lái, tên thành viên Kim Đảng kia thấy cảnh này, trên mặt vô cùng hoảng sợ, không nhịn được chửi tục. Đồng thời, chân hắn đạp chân ga lại giẫm xuống, bánh xe lại ma sát với mặt đất, bốc lên từng trận khói xanh, nhưng vẫn không làm nên chuyện gì. Bóng dáng áo choàng trắng kia dùng tay đè lên đầu xe, giữ chặt chiếc xe tại chỗ. Tiến sĩ, trong xe, Nha đã điều chỉnh lại thân hình từ giữa ghế, thấy cảnh này kích động không thôi. Ban đầu ở cơ sở thí nghiệm kia, hình tượng vô địch của Tô Lăng sớm đã in sâu vào trong đầu hắn. Bởi vậy, nhìn thấy Tô Lăng bên ngoài chỉ dùng một tay liền chặn đứng đường đi của ô tô, khó mà tiến lên nửa điểm, hắn chỉ cảm thấy nhiệt huyết sôi trào. Đây chính là thực lực của tiến sĩ. Hai người các ngươi, mau nổ súng bắn hắn. Thấy ô tô bị đè đầu xe, đạp chân ga cũng không nhúc nhích, tên thành viên Kim Đảng ở vị trí lái, lúc này lớn tiếng mở miệng, hô với hai tên thành viên Kim Đảng ở hàng ghế sau. Hai tên thành viên Kim Đảng ở hàng ghế sau nghe xong, lúc này mới như ở trong mộng mới tỉnh, từ trong sự rung động không phải người này lấy lại tinh thần, vội vàng muốn giơ súng bắn người bên ngoài xe. Nha thấy thế, tự nhiên không thể ngồi xem những người này nổ súng bắn tiến sĩ, mặc dù hắn bị xích sắt trói chặt, nhưng vẫn muốn giúp một chút. Chỉ thấy hắn muốn nghiêng người va chạm hai tên thành viên Kim Đảng ở hai bên trái phải. Nhưng ngay khi hắn hành động, lại chỉ thấy bên ngoài xe, Tô Lăng, người dùng một tay chặn ô tô tiến lên, tay còn lại đột nhiên vung quyền, một quyền nện mạnh vào đầu xe. Bành, một tiếng vang lớn truyền đến. Cùng với tiếng vang, đầu xe hoàn toàn biến dạng, đồng thời, bánh xe vẫn đang quay tốc độ cao, cộng thêm lực đạo từ cú đấm của Tô Lăng. Cả hai chiếc xe dưới tác động của hai lực, trực tiếp bay lên, xoay vòng trên không trung qua đỉnh đầu Tô Lăng, sau đó oanh một tiếng rơi xuống phía sau Tô Lăng. Mà Tô Lăng, người đã làm xong tất cả những điều này, thì sắc mặt thản nhiên, không quay đầu lại, bước về phía những chiếc xe còn lại phía sau. Những chiếc xe còn lại không nhìn rõ tình huống cụ thể đã xảy ra phía trước, dù sao Tô Lăng và chiếc xe đầu tiên khoảng cách quá gần. Những thành viên Kim Đảng trên những chiếc xe còn lại, chỉ thấy chiếc xe đầu tiên đột nhiên giẫm chân ga tăng tốc, kết quả lại bay lên không trung. Bất quá, mặc dù không nhìn rõ tình huống cụ thể, nhưng sau khi chiếc xe đầu tiên bay lên, những thành viên Kim Đảng trên những chiếc xe này nhìn thấy Tô Lăng lộ ra thân hình, đi tới, có ngốc cũng biết là gặp phải tập kích. Lúc này, từng thành viên Kim Đảng trên xe nhao nhao mang theo súng tiểu liên xuống xe, giơ súng muốn bắn phá Tô Lăng. Tô Lăng vừa xuống xe, không nói một lời, đứng tại chỗ tung ra một quyền, bùm, âm thanh nổ lớn vang vọng. Kèm theo tiếng nổ, luồng khí lưu màu trắng sắc bén lan tỏa, quét thẳng về phía những chiếc xe còn lại phía sau. Đám thành viên Kim Đảng vừa xuống xe, súng còn chưa kịp lên đạn, đã bị luồng khí lưu này bao trùm. Phập, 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 phập. Liên tiếp những tiếng vật nhọn đâm vào da thịt vang lên. Máu tươi bắn ra tung tóe. Tiếng kêu thảm thiết, tiếng rên rỉ đau đớn nối nhau không dứt. Trong nháy mắt, đám thành viên Kim Đảng vừa xuống xe đã gục ngã trong vũng máu. Không dừng lại ở đó, luồng khí lưu còn xé toạc thân xe, tạo ra những vết rách đáng sợ, khiến đám thành viên Kim Đảng còn lại trên xe kinh hãi tột độ. Trên một chiếc xe, Tiểu Điệp bị xích sắt trói chặt, bên cạnh còn một tên canh giữ. Tên này vẫn chưa hết bàng hoàng sau màn kinh dị vừa rồi. Đột nhiên, doẹt, cửa xe bên cạnh bị xé toạc như giấy. Bóng áo trắng vừa nãy còn ở đầu xe, thoát cái đã xuất hiện ở đây. Tên canh giữ còn chưa kịp phản ứng, Tô Lăng đã túm lấy một cánh tay hắn, tiện tay quăng ra ngoài. Hắn văng xa mười mấy mét, rơi bịch một tiếng xuống đám cỏ dại ven đường, cánh tay chật khớp, không thể gượng dậy. Tiến sĩ, Tiểu Điệp bị xích sắt trói nghiến, kinh ngạc mất một lúc, sau đó mới nhận ra mình đã được cứu, bật khóc nức nở gọi Tô Lăng đang đứng ngoài xe. Không sao. Tô Lăng nhìn Tiểu Điệp đang thút thít, khuôn mặt vốn bình thản lộ ra một nụ cười nhẹ, an ủi, Tiểu Điệp đừng khóc. Hắn không an ủi thì còn đỡ, vừa dỗ dành, Tiểu Điệp càng khóc lớn hơn. Giống như đứa trẻ bị bắt nạt, khi bị ức hiếp có thể kiên cường, cố gắng không rơi một giọt nước mắt, nhưng khi có người thân an ủi, nước mắt liền tuôn trào không kìm được.
Từ khi được giải cứu khỏi căn cứ, qua hơn 1 năm huấn luyện và bồi dưỡng, dù Tiểu Điệp không tham gia huấn luyện nhiều, nhưng đã coi Tô Lăng như một bậc trưởng bối. Nhìn Tiểu Điệp khóc nức nở, Tô Lăng không nói thêm, đưa tay nắm lấy những sợi xích sắt thô to đang trói chặt cô bé, các ngón tay bỗng chốc phát ra cự lực. Keng, một tiếng giòn vang, sợi xích sắt thô to đứt gãy. Theo sợi xích ngoài cùng đứt đoạn, toàn bộ số xích còn lại không còn liên kết, lỏng lẻo rơi xuống. Tiểu Điệp chỉ cần xoay người vài vòng liền gỡ được hết số xích. Cùng lúc đó, tại chiếc xe bị lật nghiêng, văng xuống đất lúc nãy, Nha bị trói chặt, đang cố gắng bò ra khỏi cửa sổ xe vỡ nát như một con sâu gióm. Là một tiến hóa giả, thể chất của hắn mạnh gấp 5 đến 7 lần người thường. Vụ va chạm và lật xe khiến 3 tên thành viên Kim Đảng trong xe quay cuồng, đầu óc choáng váng, nhưng với hắn lại chẳng hề hấn gì. Tiến sĩ, vừa bò ra, Nha lớn tiếng gọi Tô Lăng. Tô Lăng thấy vậy, thân hình lóe lên, với tốc độ đáng kinh ngạc, hắn nhanh như quỷ mị, trong khoảnh khắc đã xuất hiện bên cạnh Nha, tạo ra một cơn gió lốc. Đối với Nha, Tô Lăng không dịu dàng như với Tiểu Điệp. Tô Lăng trực tiếp xòe 5 ngón tay, nắm lấy sợi xích sắt đang trói Nha, sau đó dùng sức bóp mạnh. Rắc, keng, keng. Liên tiếp những tiếng xích sắt đứt gãy vang lên. Xích sắt buộc trên người Nha trong nháy mắt rơi rụng. Nhưng cũng vì cách dùng lực bóp gãy này, xích sắt trước khi đứt đã siết chặt, khiến Nha đau nhói. May mắn, Nha cắn răng chịu đựng. Những người khác giao cho người xử lý. Tô Lăng nói với Nha đang gỡ xích. Sau đó, hắn lại lóe thân, tạo ra một cơn cuồng phong, đi tới chiếc xe chở Tiểu Điệp. Tiến sĩ, cứ yên tâm giao cho ta. Nha vừa cử động tay chân, vừa lớn tiếng đáp lời Tô Lăng. Trong lúc Tô Lăng gỡ xích cho Tiểu Điệp và Nha, đám thành viên Kim Đảng còn lại trong các xe đã sớm bị thực lực kinh khủng của hắn dọa cho hồn bay phách lạc, vội vã bỏ xe chạy trốn. Nha sau khi vận động tay chân một lát, liền đuổi theo đám người này. Hơn 10 phút sau, Nha hoàn thành việc truy sát đám thành viên Kim Đảng, quay trở lại đường lớn. Lúc này, Tiểu Điệp đã ngừng khóc, đang cùng Tô Lăng đợi Nha trở về. Tiến sĩ, làm sao ngài tìm được chúng tôi? Nha vừa về tới, liền tò mò hỏi Tô Lăng. Tô Lăng trả lời, trong biệt thự, ta có lắp đặt hệ thống an ninh, ngay khi bị tấn công ta đã biết. Còn về việc tìm được các ngươi, trên các con đường lớn quanh khu biệt thự này, ta đều lắp đặt thiết bị cảm ứng. Sau khi biệt thự bị tấn công, ta đã kiểm tra các thiết bị, phát hiện có xe rời khỏi biệt thự đi về hướng này, nên ta đã đến đây chờ. Hắn nói đều là sự thật. Hắn đúng là đã lắp đặt hệ thống an ninh trong biệt thự và thiết bị cảm ứng trên các con đường lớn ở khu vực ngoại ô này. Tuy nhiên, việc hắn tìm được Nha và những người khác không phải dựa vào những thứ này, mà là nhờ năng lực đặc biệt của bản thân. Hắn đưa ra những lý do này chỉ là để những hành động truy tìm sau này có manh mối, tạo thành một chuỗi logic hoàn chỉnh, nhằm qua mặt phía chính phủ. Giải thích xong, Tô Lăng giả vờ hỏi, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì, trong khoảng thời gian ta không có ở đây, các ngươi đã đắc tội với ai, tại sao lại có người tấn công các ngươi? Nghe hắn hỏi, Nha và Tiểu Điệp nhìn nhau, sau đó, Nha kể lại chuyện Matthew trong lúc làm nhiệm vụ, gặp phải tiến hóa giả ở New, rồi sau đó, Matthew không xử lý triệt để, dẫn đến việc bị tập kích, cho Tô Lăng nghe. Nghe xong, Tô Lăng thở dài nói, thì ra là vậy, ta biết ở New chắc chắn có những tiến hóa giả khác, nhưng ta không ngờ Matthew lại không xử lý triệt để mọi việc trước khi trở về. Bất quá, việc này trách ta suy nghĩ không chu toàn, hiểu biết về tiến hóa giả quá ít, không biết tiến hóa giả cấp 2 lại có thể truy đuổi bằng mùi hương, thế nên mới hại các ngươi gặp phải tập kích, cũng không biết Matthew ba người bọn họ hiện giờ ra sao. Nói đến đây, Tô Lăng lộ vẻ áy náy. Nha và Tiểu Điệp thấy hắn hối hận, Nha vội an ủi, tiến sĩ, ngài đừng quá lo lắng, việc này không trách ngài, ai có thể ngờ được còn có khả năng truy đuổi từ xa chỉ bằng mùi hương. Matthew cũng không sai, đã đủ cẩn thận rồi, muốn trách cũng chỉ có thể trách những tên tiến hóa giả đã tấn công chúng ta. Tô Lăng thở dài, nói, thôi, về đi. Những kẻ đó vẫn chưa đi, hiện tại việc duy nhất ta có thể làm là khiến chúng phải trả giá đắt, vì Matthew ba người bọn họ báo thù. Vừa dứt lời, hắn bước tới một chiếc xe màu đen còn tương đối nguyên vẹn đang đỗ trên đường. Nha và Tiểu Điệp thấy vậy, cũng vội vàng đi theo. Tiếng động cơ vang lên. Chiếc xe màu đen khởi động, nhẹ nhàng quay đầu, rồi chạy dọc theo con đường hướng về phía biệt thự. Không ngờ ở New lại có kẻ dám ngang nhiên làm ra chuyện này. Karina, cô lập tức trở về, chuyện này có lẽ không phải là chuyện xấu, nếu tận dụng tốt có thể là cơ hội của chúng ta. Đầu dây bên kia, Jensen sau khi nghe Karina miêu tả, lập tức nói, hả? Karina ngạc nhiên, cơ hội gì? Chuyện này vài ba câu qua điện thoại không nói rõ được, cô cứ về trước, đến lúc đó lại nói chuyện. Jensen nói, được rồi. Karina không nói thêm, định cúp máy, nhưng cuối cùng, cô lại nhớ ra điều gì đó, hỏi, vậy ở đây thì sao? Những người đang ngâm trong các bể dinh dưỡng kia không mang về sao? Câu hỏi của cô khiến Jensen trầm ngâm một lát, sau đó mới trả lời, tạm thời không cần quan tâm, vị tiến sĩ kia đã nghiên cứu những thứ đó, chắc chắn đã làm an ninh rất kỹ, không chừng đã biết các cô phá hoại nơi đó, nếu cô muốn chuyển những vật thí nghiệm trong bể dinh dưỡng kia về, sợ là còn phải cần một khoảng thời gian, đến lúc đó đụng phải đối phương thì phiền phức. Trước mắt chúng ta còn chưa có bất kỳ thông tin gì về vị tiến sĩ kia, cứ về rồi tính. Được.
Nghe Jensen nói vậy, Karina không do dự nữa, sau khi cúp máy, liền nói với mọi người, tất cả rời khỏi đây trước. Nói xong, cô là người đầu tiên theo thang đá, quay trở lại mặt đất. Rất nhanh, đám người ở tầng hầm đã lên hết mặt đất. Để tránh sau khi rời đi, tình hình nơi này bị người qua đường phát hiện, Karina sai người đóng cửa vào dưới lòng đất và xử lý đám cỏ xung quanh, để người ta không nhận ra có một lối vào ở đây. Đi, làm xong mọi việc, Karina mới gọi đám thành viên Kim Đảng chuẩn bị rời đi. Nhưng đúng lúc này, Terry bọn họ sao lại quay lại? Trong đám thành viên Kim Đảng, có người nhìn về phía con đường cách biệt thự một khoảng, bỗng nhiên nghi hoặc lên tiếng. Mọi người nghe vậy, nhìn theo, chỉ thấy ở khúc cua trên con đường xa xa, một chiếc xe màu đen đang chạy chậm chậm tới, chính là một trong những chiếc xe trước đó áp giải hai đứa trẻ rời đi. Karina thấy cảnh này, trong lòng bất chợt dâng lên dự cảm chẳng lành. Cô quát lớn, tất cả lập tức đề phòng. Nghe cô ra lệnh, đám thành viên Kim Đảng tuy không hiểu rõ, nhưng vẫn nghe theo, nhao nhao đề phòng. Rất nhanh, chiếc xe màu đen đã chạy đến. Khi đến con đường gần biệt thự nhất, chiếc xe này trực tiếp vượt qua đường, chạy vào bãi cỏ, lao thẳng về phía biệt thự đang bốc cháy. Thấy cảnh này, tất cả thành viên Kim Đảng đều ý thức được sự việc không ổn, nhao nhao tập trung đề phòng, cầm súng trong tay, chuẩn bị sẵn sàng nổ súng. Một lát sau, tiếng phanh gấp kít vang lên, chiếc xe màu đen cuối cùng dừng lại trước biệt thự. Sau đó, dưới ánh mắt đề phòng của Karina và đám thành viên Kim Đảng, một thanh niên châu Á mặc áo choàng trắng, mở cửa ghế lái bước xuống. Hoàn toàn không để ý đến đám thành viên Kim Đảng đang cầm súng xung quanh, thanh niên này chỉ ngẩng đầu nhìn biệt thự đang bốc cháy, vẻ mặt áy náy, thở dài một tiếng. Một lúc sau, thanh niên này đột nhiên giang hai tay, kéo căng người, hai bàn tay nắm lại. Sau đó, trong ánh mắt nghi hoặc của đám người xung quanh, hai cánh tay của hắn đột nhiên hóa thành hai đạo tàn ảnh, mạnh mẽ đánh vào nhau. Bốp, một tiếng nổ đinh tai nhức óc bỗng nhiên vang lên. Oanh, một vòng khí kình lấy hai bàn tay của thanh niên làm trung tâm, ầm vang bắn ra, phóng xạ về bốn phía, trực tiếp hất tung đám thành viên Kim Đảng đang đề phòng xung quanh xuống đất. Cùng lúc đó, một cơn cuồng phong theo hai bàn tay của thanh niên thổi ra, âm âm thổi ngọn lửa đang bốc cháy trên biệt thự nghiêng về một hướng, cho đến khi không khí bị rút cạn, ngọn lửa hoàn toàn bị dập tắt. Chỉ một cú đánh, ngọn lửa trong biệt thự đã bị dập tắt hoàn toàn. Cách đó không xa, Karina là tiến hóa giả giai đoạn 2, thể chất mạnh hơn người thường mười mấy lần, không bị vòng khí kình hất tung xuống đất. Nhưng chứng kiến màn kinh hoàng vừa rồi, cô sững sờ, đầu óc trống rỗng. Phải rất lâu sau, cô mới đột nhiên hoàn hồn. Sau đó, toàn thân cô run rẩy không ngừng vì thứ sức mạnh kinh khủng này, trên mặt nhanh chóng lộ ra vẻ sợ hãi tột độ. Chỉ có tiến hóa giả mới biết, thứ sức mạnh này đáng sợ đến mức nào. Trong khoảnh khắc dâng lên nỗi sợ hãi, Karina không nghĩ ngợi, quay người bỏ chạy. Hơn nữa, cô biết chạy trên mặt đất chắc chắn không thể thoát, nên cô chạy về phía hồ nước, chuẩn bị trốn thoát bằng đường thủy. Cô chạy đà vài bước, sau đó tứ chi hóa thú, dùng cả tay và chân hóa thành một bóng đen, trong nháy mắt đã thoát ra rất xa. Tuy nhiên, Tô Lăng sau khi dập lửa, đã nhìn thấy hết mọi hành động của cô. Hắn đạp chân xuống đất, thân hình oanh một tiếng, tạo ra luồng gió mạnh, với tốc độ sét đánh không kịp bưng tai, vượt lên trước, đuổi kịp Karina, sau đó một tay đột nhiên đè xuống đầu cô, ép cô úp mặt xuống đất, ma sát trên mặt đất một đoạn rồi mới dừng lại. Tập kích đám trẻ của ta còn muốn chạy. Tô Lăng ấn vào gáy Karina, nhấc cô lên, lạnh lùng nói. Karina vì bị ma sát, mặt đầy máu, sau khi bị Tô Lăng nhấc lên, cô giãy giụa, vặn vẹo thân mình, tung một cú đá ngang, mang theo tiếng rít, nhắm vào mặt Tô Lăng. Nhưng Tô Lăng chỉ nhẹ nhàng nâng cánh tay còn lại lên, chặn trước mặt, liền bịch một tiếng, nhẹ nhàng đỡ được cú đá này. Sau đó, khi chân Karina hạ xuống, hắn nắm chặt bàn tay đang đỡ, tung một quyền vào bụng cô. Bốp, một tiếng vang trầm, không mạnh lắm, nhưng Karina cũng bị đánh cho oẹ một tiếng, mật xanh mật vàng trào ra, thân hình cong lại như con tôm. Cơn đau dữ dội trong nháy mắt từ bụng lan ra, quét sạch toàn thân Karina, rồi xộc thẳng lên não. Cô chỉ trụ được một lát, liền bị cơn đau nhấn chìm ý thức, mắt trợn ngược, ngất đi. Nhìn Karina ngất xỉu chỉ sau một quyền, Tô Lăng không ra tay nữa, xách cổ tay, buông thõng xuống, cứ thế kéo cô đi về phía đám thành viên Kim Đảng đang bị chấn động nằm la liệt trên đất, biết rõ còn cố hỏi, các ngươi là ai? Đám thành viên Kim Đảng giờ phút này đã sớm bị thực lực kinh khủng của Tô Lăng làm cho kinh hãi. Tuy trong số đó có người đã từng chứng kiến năng lực phi thường của Jensen Roderick và những tiến hóa giả khác trong bang, nhưng so với thanh niên châu Á mặc áo choàng trắng trước mặt, những tiến hóa giả trong bang chẳng là gì cả. Tuy nhiên, kinh hãi thì kinh hãi. Khi thấy Tô Lăng chậm rãi đi tới, bọn chúng vẫn giơ súng trong tay lên, bắt đầu điên cuồng bắn về phía hắn. Đoàng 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 đoàng. Bằng, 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 bằng. Tiếng súng tiểu liên, tiếng súng ngắn không ngừng vang lên. Trong nháy mắt, mưa bom bão đạn trút xuống. Thế nhưng, đối mặt với hỏa lực điên cuồng, Tô Lăng căn bản không thèm để ý, chỉ nâng cánh tay còn lại lên, 5 ngón tay xòe ra, hướng về phía đám thành viên Kim Đảng xung quanh, bất ngờ vung ra. Vút, tiếng xé gió chói tai trong nháy mắt bùng nổ. Cùng lúc đó, một vòng khí lưu màu trắng sắc bén hình vòng cung phóng ra,
quét ngang về phía đám người xung quanh. Phập, phập, phập. Từng tiếng vật nhọn đâm vào da thịt vang lên. Trong khoảnh khắc, phần lớn thành viên Kim Đảng tại đó bị luồng khí lưu cắt trúng, tạo ra những vết thương đẫm máu, kêu thảm ngã xuống đất. Số ít do đứng ở vị trí tương đối thấp hoặc đông người, may mắn không bị thương bởi luồng khí, nhưng chứng kiến thảm cảnh của những người xung quanh, toàn thân run rẩy vì sợ hãi. Đặc biệt, trong màn mưa đạn, Tô Lăng dù bị trúng đạn nhưng vẫn như không có chuyện gì xảy ra, tốc độ không hề giảm, tiếp tục đi về phía bọn chúng, điều này lập tức khiến những tên không bị thương rơi vào tuyệt vọng. Có kẻ sợ hãi kêu lên, quay người bỏ chạy. Tô Lăng thấy vậy, liếc nhìn kẻ bỏ chạy, sau đó nâng cánh tay còn lại lên, ngón giữa và ngón cái búng vào nhau, rồi búng mạnh về phía hắn. Đừng! Một luồng khí tiễn màu trắng trong nháy mắt bắn ra, chớp mắt đã đến sau lưng kẻ bỏ chạy, phập một tiếng, xuyên thủng đùi hắn. A một tiếng hét thảm vang lên, kẻ bỏ chạy ngã nhào xuống đất, máu tươi từ đùi chảy ra. Còn ai muốn chạy nữa không? Làm xong mọi việc, Tô Lăng lạnh lùng nhìn đám thành viên Kim Đảng còn lại. Chứng kiến toàn bộ quá trình vừa rồi, đám người còn lại nào dám bỏ chạy, sợ hãi buông súng trong tay, run rẩy nhìn Tô Lăng, chậm rãi giơ hai tay lên. Ta hỏi lại lần nữa, các ngươi là ai? Tô Lăng lạnh lùng hỏi. Lần này, đám người vội vàng lắp bắp trả lời, chúng tôi là người của Kim Đảng ở New. Băng đảng Kim Đảng ở New. Tô Lăng nghe xong, vẻ lạnh lùng càng đậm, tiếp tục hỏi, tại sao lại đến tập kích biệt thự của ta? Trong lúc Tô Lăng đối phó Karina và thẩm vấn đám thành viên Kim Đảng, Nha và Tiểu Điệp cũng xuống xe. Dù trong lòng đã có ấn tượng về sức mạnh vô địch của Tô Lăng, nhưng khi hắn thể hiện khả năng, chỉ một cú đánh đã dập tắt ngọn lửa đang bốc cháy dữ dội trên biệt thự, Nha vẫn bị chấn động sâu sắc. Chỉ có tiến hóa giả mới hiểu được phần thực lực này kinh khủng đến mức nào. Hơn một năm trước, tại căn cứ kia, hắn chỉ là vật thí nghiệm không hiểu cách vận dụng sức mạnh cơ thể, đối với rất nhiều chuyện cũng không biết. Mà hơn một năm nay huấn luyện đã giúp hắn hiểu được cách vận dụng sức mạnh cơ thể đến cực hạn, đồng thời, sự kính trọng đối với tiến sĩ càng thêm sâu sắc. Nhưng bây giờ, sự kính trọng này lại một lần nữa tăng lên vô hạn. Bởi vì trong ấn tượng của hắn, thực lực của tiến sĩ không chỉ có như vậy. Tiến sĩ còn có một hình thái khác kinh khủng hơn. Anh, tiến sĩ bảo chúng ta đợi lửa tắt thì lập tức đi xem tình hình của Matthew bọn họ, chúng ta mau vào đi thôi. Tiểu Điệp thúc giục Nha. Sự cứu giúp kịp thời của Tô Lăng khiến Tiểu Điệp cảm thấy vô cùng an toàn, sự tôn kính và tình cảm đối với hắn càng thêm sâu đậm, gần như đã hình thành xu hướng nghe theo mọi lời nói, rất để tâm đến lời Tô Lăng. Nha nghe xong, một tiếng, gật đầu. Sau đó, hai người nhanh chóng tiến vào biệt thự. Lúc này, trong biệt thự, khắp nơi cháy đen một mảnh, trên mặt đất tràn ngập các loại đồ dùng gia đình, đồ điện gia dụng vỡ nát. Hai người đi lên lầu, đến phòng khách lớn nơi Matthew và những người khác trước đó chơi trò chơi điện tử. Nơi này cũng cháy đen một mảnh, ghế sofa và đồ dùng gia đình bị thiêu rụi, chỉ còn lại khung kim loại biến dạng, các loại đồ trang trí bằng pha lê vỡ thành mảnh vụn rơi trên mặt đất. Trong đống đổ nát cháy đen này, Nha và Tiểu Điệp nhanh chóng tìm thấy thi thể của Matthew, Herbeck và Wayne. Ba người nằm ở các vị trí khác nhau, toàn thân cháy đen, hoàn toàn biến dạng, đã tắt thở từ lâu, đồng thời cũng không thể phân biệt được ai là ai. Dưới hỏa lực của đạn pháo và ngọn lửa, cho dù là thể chất vượt xa người thường gấp 5 đến 7 lần, cũng khó mà chống đỡ. Matthew, Herbeck, Wayne. Dù thường xuyên bị ba người trêu chọc quá đáng, hơn nữa vì vấn đề chủng tộc, quan hệ giữa mọi người không phải là quá tốt, nhưng dù sao cũng là đồng đội cùng huấn luyện hơn một năm. Nha nhìn ba người đã tắt thở, trong lòng không khỏi buồn bã. Mà Tiểu Điệp là con gái, càng thêm cảm tính, nước mắt lại tuôn rơi, đau lòng thút thít. Hai, trước tiên đưa bọn họ ra ngoài đi. Nha an ủi vỗ lưng Tiểu Điệp, thở dài nói, tiến sĩ còn đang ở ngoài đợi chúng ta. Dỗ dành Tiểu Điệp xong, Nha bắt đầu lần lượt đưa thi thể ba người ra ngoài, đặt ở trong sân trước biệt thự. Sau đó, hai người lau khô nước mắt, đi tới bên cạnh Tô Lăng. Tiến sĩ. Hai người tới, lần lượt gọi Tô Lăng. Đối với đám thành viên Kim Đảng đang kêu rên xung quanh và cảnh tượng đẫm máu, hai người đã trải qua sự tra tấn tàn khốc ở căn cứ thí nghiệm, coi như không thấy. Mà khi hai người gọi Tô Lăng, hắn cũng vừa lúc biết được chân tướng sự việc từ miệng đám thành viên Kim Đảng. Hắn không nói gì, mà chỉ nhìn Nha và Tiểu Điệp, vẻ mặt bình thản, hỏi, Matthew bọn họ thế nào? Nha nghe vậy, trầm mặc một lát, sau đó vẻ mặt nặng nề trả lời, tiến sĩ, Matthew bọn họ chết rồi. Lời này vừa nói ra, Tô Lăng nhắm mắt lại, dường như đang xoa dịu nỗi đau buồn. Mà đám thành viên Kim Đảng còn lại, sắc mặt lập tức thay đổi, đã chứng kiến qua thực lực của Tô Lăng, bọn chúng biết căn bản không thể trốn thoát, nhao nhao bắt đầu cầu xin tha thứ. Xin ngài, đừng giết chúng tôi. Chuyện này đều là do Jensen bọn họ ra lệnh, chúng tôi chỉ là người chấp hành mà thôi, không liên quan đến chúng tôi. Đừng giết tôi không muốn chết, tôi gia nhập Kim Đảng chỉ là muốn kiếm miếng cơm ở Bronze. Tôi có thể rời khỏi Kim Đảng ngay bây giờ. Trong tiếng cầu xin tha thứ của đám người, Tô Lăng chậm rãi mở mắt ra, sau đó ánh mắt lạnh lùng quét qua đám người, nói, dẫn ta đi tìm lão đại của các ngươi. Ai dám bỏ trốn, ta sẽ vặn gãy cổ hắn. Sau một hồi dẫn dắt, Tô Lăng cuối cùng đã chĩa mũi nhọn về phía Jensen Roderick, lão đại của Kim Đảng.
New, khu Bronze. Là một trong những khu hỗn loạn nhất của New, ban ngày Bronze lại đặc biệt vắng vẻ, chỉ có ban đêm mới là thời điểm náo nhiệt nhất ở đây. Trong một tòa cao ốc văn phòng, Jensen Roderick đang tận hưởng, nằm ươn trên ghế sofa trong văn phòng, trên bàn trà bằng kính trước mặt hắn, vẫn còn sót lại một chút bột phấn và một mảnh giấy bạc. Hồi lâu sau, hắn mới từ trạng thái hưởng thụ thỏa mãn lấy lại tinh thần. Sau đó, hắn nhìn đồng hồ đắt tiền trên cổ tay, nhíu mày, kỳ quái. Đã gần chiều, từ lúc cúp điện thoại đến giờ, đã gần 3 tiếng trôi qua. Karina sao còn chưa trở lại? Từ ngoại ô trở về, 2 tiếng là quá đủ rồi. Tình huống trái ngược này lập tức khiến Jensen Roderick nghi ngờ. Hắn lấy điện thoại ra, gọi cho Karina, bíp, sau khi bấm, tiếng bíp kéo dài một hồi, cuối cùng không có ai nghe máy. Phát hiện này lập tức khiến Jensen nghiêm mặt. Xảy ra chuyện. Suy đoán này xông lên đầu. Tuy nhiên, để an toàn, hắn không lập tức hành động mà gọi cho những tên đầu mục khác được phái đi cùng. Nhưng kết quả vẫn như cũ, điện thoại đổ chuông một hồi, cuối cùng không ai nghe máy. Sau đó, Jensen lại gọi cho vài người khác, kết quả vẫn vậy, có người thậm chí còn tắt máy. Lần này, vẻ mặt hắn hoàn toàn ngưng trọng. Nếu một người không nghe máy, thì có thể là do nguyên nhân khác, nhưng gần như tất cả những người hắn lưu số trong điện thoại và được phái đi lần này đều không liên lạc được, chứng tỏ là đã xảy ra chuyện thật. Lúc này, hắn đứng dậy khỏi ghế sofa, chuẩn bị đích thân dẫn người đi xem xét tình hình. Nhưng một giây sau, hắn lại ngồi xuống. Không được, không thể đi. Nếu thật sự xảy ra chuyện, với số lượng và quy mô vũ khí của đám người hắn phái đi, còn có Karina là tiến hóa giả cấp 2, mà có thể giải quyết được toàn bộ, thì thực lực hoặc thế lực của đối phương tất nhiên rất mạnh. Hắn cho dù đích thân dẫn người tới, cũng chưa chắc có thể giải quyết được, thậm chí còn có khả năng đối phương cố ý để tất cả mọi người mất liên lạc, khiến hắn nghi ngờ, sau đó giăng bẫy chờ hắn đến. Hắn một khi mắc lừa, thì toàn bộ Kim Đảng rất có thể sẽ bị tiêu diệt hoàn toàn. Cho nên, hắn không thể đến. Bất quá, cứ như vậy cũng không được, nhất định phải tìm hiểu tình hình, nếu không sẽ quá bị động. Suy nghĩ một hồi, Jensen Roderick lập tức có ý tưởng. Hắn tuy không thể đến, nhưng hắn có thể sai người khác đi. Đương nhiên, với việc Karina dẫn nhiều người như vậy đến mà vẫn gặp chuyện không may, hiển nhiên là không thể lại để người trong bang đi, nếu lại xảy ra chuyện, sẽ chỉ làm hao tổn thực lực Kim Đảng, khiến số người hắn có thể sử dụng ít đi, dẫn đến việc hắn không đủ người chống đỡ địa bàn ở Bronze, từ đó bị thu hẹp lại. Bởi vậy, không thể phái người của mình đi. Mà muốn phái người đi, lại không thể là người nhà, để tránh hao tổn, vậy cũng chỉ có thể lợi dụng đám cảnh sát ở New.